Bởi vì rất nhiều thông tin, Tô Lăng đều đã nhìn thấy thông qua thông tin kinh nghiệm sống của người khác. Cho nên ban đầu hắn xem những cuốn sách này chỉ là làm dáng một chút, biểu hiện rất chân thành, nhưng thực tế không nghiêm túc như vậy. Nhưng theo những dòng chữ vụn vặt khắc sâu vào mắt, một số nội dung cũng thực sự thu hút Tô Lăng. Ví dụ, quy cách của mỗi tòa thành phố đều lấy Thánh đình kỵ sĩ nhất giai làm chủ, sau đó Thánh đình kỵ sĩ nhị giai dẫn đội. Thánh đình kỵ sĩ tam giai thì phụ trách bồi dưỡng Thánh đình kỵ sĩ, chỉ ẩn hiện ở Thánh đình thần điện, đồng thời phần lớn đều đang tiềm tu, rất ít đi lại trong thế gian. Mà Thánh đình kỵ sĩ tứ giai, trên đời này chỉ có một vị, chuyên môn phụ trách bảo vệ an nguy của giáo hoàng của Thánh đình thần điện. Mà giáo hoàng là nhân loại duy nhất trên đời có thể giao tiếp với thần linh, là người đại diện của thần linh ở nhân gian. Thánh đình thần điện do giáo hoàng đời thứ nhất một tay thành lập, đồng thời nhận được chúc phúc từ thần linh, đem những chúc phúc này ban cho nhân loại, thế là những người nhận được chúc phúc liền trở thành Thánh đình kỵ sĩ. Thấy những miêu tả này, vẻ mặt vốn không quá chân thành của Tô Lăng dần dần trở nên nghiêm túc. Giáo hoàng, hệ thống xã hội của thế giới này, dưới những miêu tả này, dần dần trở nên rõ ràng trong đầu Tô Lăng. Giáo hoàng đời một thành lập Thánh đình thần điện, sau đó lấy Thánh đình thần điện làm trung tâm, bắt đầu khuếch trương phát triển ra thế giới này, cũng từng bước có Thánh đình kỵ sĩ tồn tại, quản lý mỗi tòa thành phố. Nói cách khác, giáo hoàng của Thánh đình thần điện chính là khởi nguyên của thế giới này. Đương nhiên, giáo hoàng đời một bây giờ đã sớm qua đời, truyền thừa đến bây giờ dường như đã đến đời thứ tư. Thế nhưng, điều này vẫn không ngăn được việc Tô Lăng muốn gặp đối phương. Người đại diện của thần linh ở nhân gian, cho dù truyền thừa đến bây giờ đã là đời thứ tư, nhưng khẳng định cũng biết rất nhiều bí mật của thế giới này. Nếu có thể gặp được giáo hoàng đương nhiệm, nhìn trộm thông tin kinh nghiệm sống của đối phương. Nghĩ tới đây, Tô Lăng bỗng nhiên trong lòng một mảnh nóng rực. Tuy nhiên, trong lòng nóng rực đồng thời, Tô Lăng cũng nhận thức được một điểm. Đó là, nhìn trộm thông tin kinh nghiệm sống của người khác cũng không thể thay thế việc đọc sách. Liên quan đến giáo hoàng của thế giới này, kỳ thật Tô Lăng sớm đã biết khi nhìn trộm thông tin kinh nghiệm sống của thổ dân thế giới này. Chỉ bất quá, cho dù là thổ dân thế giới này, thậm chí Thánh đình kỵ sĩ bình thường, kỳ thật đối với thế giới này đều tương đối mơ hồ, không rõ ràng, không giống như trong sách trước mặt, miêu tả rõ ràng về cấu trúc của Thánh đình thần điện như vậy. Mà người bình thường, thậm chí là Thánh đình kỵ sĩ nhất nhị giai, cũng không có cơ hội gặp được giáo hoàng nắm giữ quyền lực tối cao của thế giới này. Cho nên, Tô Lăng không cách nào hiểu rõ ý nghĩa trọng yếu của sự tồn tại của giáo hoàng trong thế giới này. Về phần những dòng chữ ghi chép trong sách vở này, bởi vì cũng không ảnh hưởng gì đến Tô Lăng, cho nên hắn cũng không thể nào biết được. Lại thêm, Tô Lăng có năng lực bản thân toàn tri, quá mức tiện lợi, điều này cũng khiến hắn không để ý đến sách của thế giới này. Nhưng bây giờ, sau khi xem qua những cuốn sách này, hắn rốt cục ý thức được có nhiều thứ là bản thân toàn tri cũng không thể thay thế. Bản thân toàn tri cuối cùng không phải là toàn tri, nếu không liên quan đến bản thân, Tô Lăng cũng không cách nào biết được rất nhiều sự việc vốn có. Nhất là trong thế giới trò chơi siêu duy sát, hắn mỗi lần đều dấn thân vào nhân vật của thế giới này để tiến vào những bí mật vốn có của thế giới này, trừ khi liên quan đến hắn, nếu không hắn căn bản không cách nào biết được. Từ điểm này, Tô Lăng cũng nhận thức được mình kỳ thật có chút quá ỷ lại năng lực bản thân toàn tri. Đương nhiên, nhận thức được thì nhận thức được, nên dùng vẫn là phải dùng. Hắn sẽ không mâu thuẫn tâm lý mà không dùng năng lực sẵn có. Chỉ bất quá, trong khi dùng, hắn quyết định không thể hoàn toàn ỷ lại năng lực bản thân toàn tri. Giống như vậy, thông qua sách trong thế giới trò chơi để hiểu rõ chi tiết hơn về thế giới này, cũng không thể bỏ qua. Con người đều trưởng thành trong quá trình không ngừng phạm sai lầm. Tô Lăng trước khi xuyên qua cũng chỉ là một người hơi thông minh, không phải là cao nhân túc trí đa mưu gì. Trước đó bị năng lực bản thân toàn tri làm lẫn lộn nhận thức, khiến cho có chút chướng ngại, nhưng cuối cùng kịp thời điều chỉnh. Hiện tại, thông qua cách chơi trò chơi của người chơi cấp A thời cảnh này, hắn lại ý thức được một số thiếu sót của mình, coi như lại có trưởng thành. Sau khi nhanh chóng tự kiểm điểm trong lòng, Tô Lăng đứng dậy, lại bắt đầu đi lại giữa từng dãy giá sách trong thư viện. Lần này, hắn đi tới giá sách liên quan đến địa lý nhân văn, tìm được sách liên quan đến nhân vật trí giáo hoàng của thế giới này, còn có sách địa lý của thế giới này. Hắn chuẩn bị hiểu rõ kỹ càng hơn về giáo hoàng của thế giới này. Cũng ngay lúc hắn tìm kiếm được chồng sách thứ hai, bắt đầu quan sát, thời cảnh giả trang đội trưởng kỵ sĩ Raymond Varro đi vào thư viện. Tô Lăng trước đó đã phát giác thông qua năng lực bản thân toàn tri, nhưng hắn lại giả vờ như chìm đắm trong sách, không ngẩng đầu. Giả bộ còn rất giống. Thời cảnh nhìn đối phương làm bộ chìm đắm trong sách, trong lòng cười nhạt. Thân là người chơi, gã không tin đối phương sẽ chìm đắm trong sách của thế giới này như vậy, không có chút phòng bị nào với xung quanh. Hơn nữa, gã vừa rồi khi đi tới cũng không cố ý thả nhẹ bước chân, đối phương khẳng định đã phát giác. Nhưng gã tiến đến mà đối phương còn điệu bộ như vậy, không phải là đang giả vờ thì chính là đang thử thăm dò gã. Bởi vì nếu thật sự chìm đắm như vậy, không chút phát giác với ngoại giới, đây tuyệt đối là một cơ hội đánh lén phi thường tốt. Nhưng loại thăm dò này làm sao có hiệu quả với gã? Chỉ thấy thời cảnh đi được một khoảng cách, liền không tiếp tục tiến lên, mà là dừng lại. Sau đó, gã cũng không lên tiếng, cứ như vậy lẳng lặng đứng đó, mỉm cười nhìn Tô Lăng đang chìm đắm trong biển sách, ra vẻ trưởng giả quan tâm hậu bối. Gã chuẩn bị đợi đối phương tự mình không nhịn được, chủ động phát hiện, dù sao, cơ hội đánh lén tốt như vậy đều bỏ qua.
Trong điều kiện tiên quyết không biết chân tướng của trò chơi siêu duy sát này, trừ khi là thổ dân NPC của thế giới này, liền không có khả năng nào khác. Đương nhiên, đối phương nếu như một mực giả chết cũng không sao. Mục đích gã đến vốn cũng không phải là vì giao lưu với đối phương, mà là muốn mượn cơ hội xem đối phương đang xem những sách gì, tìm hiểu một chút mạch suy nghĩ chơi trò chơi siêu duy sát của đối phương có gì khác biệt với gã. Đối phương một mực giả chết cũng là giảm bớt phiền phức cho gã. Mang theo suy nghĩ này, Thời Cảnh liền cũng không biết xấu hổ cứ như vậy đứng đó. Vừa đứng, gã vừa lén đánh giá sách đang bày ra trên bàn trước mặt Tô Lăng. Quả nhiên phần lớn là sách loại lịch sử nhân văn, còn có liên quan đến Thánh đình kỵ sĩ cùng Thánh đình thần điện của thế giới này. Thấy sách Tô Lăng đang xem, Thời Cảnh trong lòng cũng không bất ngờ. Mạch suy nghĩ của đối phương quả nhiên không khác biệt lớn với gã. Khác biệt duy nhất chính là có thêm cuốn sách loại nhân vật trí giáo hoàng này. Về phần tại sao đối phương đến bây giờ mới nhớ tới xem, điều này kỳ thật cũng rất bình thường. Sách cất giữ trong thư viện của mỗi tòa thành phố không nhất định đều giống nhau. Có một số sách mặc dù tên giống nhau, nhưng nội dung lại có chút khác biệt. Bởi vì thế giới kỳ huyễn này không có thuật in ấn, sách cơ bản đều là viết tay, cũng bởi vậy, rất nhiều sách sẽ được cập nhật nội dung mới nhất trong quá trình viết tay. Đây là điều gã phát hiện trong hơn 20 ngày gần một tháng qua, trải qua từng thư viện thành phố và thư viện thánh bảo. Mà về lý thuyết, từ bản đồ mà gã đã xem qua, thành Kempasi ở gần Thánh đình thần điện, nội dung tàng thư trong thư viện hẳn là đầy đủ. Cho nên, việc đối phương xem lại những cuốn sách này cũng không có gì lạ. Gã trước khi vào tòa thành này trước đối phương cũng đã xem lại những cuốn sách này một lần. Bất quá, đối phương xem thêm một cuốn sách loại nhân vật trí giáo hoàng này, đây là nguyên nhân gì? Thời Cảnh không khỏi bắt đầu suy nghĩ sâu xa. Mà trong khi Thời Cảnh suy nghĩ sâu xa về cuốn sách nhân vật trí giáo hoàng này, Tô Lăng thì tiếp tục ra vẻ chìm đắm trong biển sách, không để ý đến đối phương. Trong tình huống biết rõ thân phận của đối phương, hắn liền dùng loại hành vi nhìn như thăm dò này, khiến đối phương suy nghĩ lung tung, gia tăng tiêu hao tinh thần của đối phương, đây cũng là một phương thức tiêu hao đối phương. Thế là, trong thư viện thánh bảo liền xuất hiện một màn kỳ quái như vậy. Tô Lăng ra vẻ chìm đắm trong biển sách, từng tờ xem sách trước mặt, dường như không chút phát giác với xung quanh. Mà Thời Cảnh thì đứng cách đó không xa, mỉm cười hiền hòa nhìn Tô Lăng. Cũng ngay lúc hai người một bên quan sát, một bên cố ý tiêu hao đối phương, Thánh đình kỵ sĩ tên Hanway kia đang chạy với tốc độ cao nhất về phía Thánh đình thành. Cùng lúc đó, hai đội người chơi còn lại có người chơi cấp B cũng đang chạy về phía các thành phố trong vòng trong. Tuy nhiên, ngoài ra, trong hiện thực cũng xuất hiện một số tình huống mới. Thoát khỏi trò chơi. Nhận được chỉ lệnh, người chơi đang thoát khỏi trò chơi. Cùng với tin tức bật ra, Trần Toa Toa chỉ cảm thấy ý thức mãnh liệt bị rút ra khỏi nhân vật mà cô dấn thân vào. Sau một trận cảm giác xuyên qua, cô mở mắt ra, đập vào mắt đầu tiên là trần nhà của căn phòng. Lúc này, ngoài cửa sổ trời vừa sáng, mặt trời còn chưa mọc, ánh sáng vẫn còn hơi mờ mịt. Tuy nhiên, mượn ánh sáng mờ mịt này, Trần Toa Toa đã có thể nhìn rõ mọi vật trong phòng. Ai, thời gian của trận trò chơi này sao lại dài như vậy? Thở dài một tiếng, Trần Toa Toa ngồi dậy trên giường, nhíu đôi lông mày cong cong, trên mặt vẫn còn vẻ áy náy rõ ràng. Tối hôm qua nửa đường rời đi, đã khiến cô cực kỳ không có ý tứ, kết quả một đêm trôi qua, trò chơi vẫn chưa kết thúc, điều này khiến cô không thể không rời khỏi trò chơi một lần nữa. Hơn nữa, lần offline này không giống như trước đó chỉ là 1-2 giờ đơn giản, mà là ít nhất cũng phải nửa ngày. Chế độ trường học ở Bạch Ưng Liên bang, mặc dù không giống trong nước, không tham gia hoạt động câu lạc bộ, sớm nhất khoảng 3 giờ chiều là có thể tan học. Nhưng tính toán như vậy cũng gần 7-8 tiếng, thời gian này đặt trong trò chơi không sai biệt lắm là 7-8 ngày. Thời gian dài như vậy, bình thường cô đều có thể kết thúc một trận trò chơi mới còn thừa, cô thực sự không dám tưởng tượng, với một đồng đội treo máy như cô, Tô Lăng nên chơi trò chơi như thế nào. Nhưng cô cũng không thể trốn học đi chơi game. Trường học mà cô đang học là trường tư thục quý tộc ở bên này, quản lý cực kỳ nghiêm ngặt, thêm vào đó từ nhỏ đến lớn cô đều là học sinh ngoan, không có cúp học. Cho nên, cô mặc dù phi thường áy náy, nhưng vẫn ngoan ngoãn thoát khỏi trò chơi. Lại một lần nữa thở dài, Trần Toa Toa rời giường bắt đầu rửa mặt mặc quần áo. Rất nhanh, cô giống như thường ngày thu dọn xong, đi về phía trường học. Chỉ bất quá, mỗi lần hồi tưởng lại 2 lần liên tiếp rời khỏi trò chơi, hơn nữa còn treo máy trong thời gian dài, nhân cách có chút lấy lòng người của cô liền không nhịn được lại thở dài. Mà hành động của cô thì bị một chiếc máy bay không người lái bay trên trời quay chụp ghi chép toàn bộ quá trình. Trong một chiếc xe thương vụ màu đen, hai người đàn ông da trắng mặc tây phục, lần lượt ngồi ở ghế lái chính và ghế phụ trong xe. Trên màn hình điều khiển trung tâm trước mặt hai người đang hiển thị hình ảnh Trần Toa Toa than thở đi trên đường. Hôm nay cô ấy có vẻ hơi khác so với trước đó, dường như cực kỳ uể oải. Một người đàn ông da trắng nhíu mày nói, xác thực không giống lắm, tuy nhiên cô bé tuổi dậy thì tâm trạng thay đổi vài lần một ngày, rất bình thường. Một người đàn ông da trắng khác nhún vai nói. Người đàn ông da trắng thứ nhất nghe xong, nhìn hắn, cười nói, Cloud, có phải ngươi lại nghĩ đến con gái của ngươi không? Được gọi là Cloud, người đàn ông da trắng nghe xong, lập tức vẻ mặt thương tâm nói, đúng vậy, lần trước về nhà, ta thấy nó đi theo một đám bạn bè tiểu quỷ lêu lổng cùng một chỗ,
còn học hút thuốc, lúc đó ta thật hận không thể cầm súng bắn chết hết lũ hỗn đản kia. Ai, có con gái thật là đau đầu, vẫn là các ngươi độc thân sung sướng. Nói đến cuối cùng, Cloud nhìn về phía người đàn ông da trắng thứ nhất, cảm khái nói, đôi khi ta thật sự rất hâm mộ ngươi, John. Thôi đi, độc thân cũng không tốt, luôn bị bắt đi làm việc. John lắc đầu, vẫn là không nói những điều này, tiếp tục công việc đi. Dứt lời, ánh mắt của hắn lại nhìn về phía Trần Toa Toa đang than thở trong màn hình điều khiển ô tô, nhíu mày nói, thật, cho đến bây giờ ta đều khó có thể tin. Chỉ dựa vào một bài viết mà có thể khiến truyền thông liên bang của chúng ta đăng tải hàng loạt, còn khiến Viêm Quốc bên kia xử lý người của mình. Nếu nói cô bé này là người chủ đạo sau màn, vậy thì thật là quá lợi hại. Ha ha, John, ngươi xem phim nhiều quá rồi. Cô bé này chúng ta cũng không phải là không điều tra qua, gia cảnh chỉ là một gia đình trung lưu ở Viêm Quốc, cũng không có gì đặc biệt. Từ nhỏ cũng đều rất ngoan rất bình thường, không phải là thiên tài gì, tính cách bản thân trong hơn nửa tháng này ngươi cũng đã thấy, chính là một cô bé Viêm Quốc bình thường. Cloud ở bên cạnh lắc đầu nói, chỉ là cuối cùng IP địa chỉ đăng tải bài viết kia bắt nguồn từ cô ấy, nhưng điều này cũng không thể nói rõ điều gì. Cô ấy rất có thể là bị người khác dẫn dắt làm ra tất cả những điều này, bị người khác làm bàn đạp mà thôi. Chúng ta giám thị cô ấy chính là vì truy tra ra người chủ đạo sau lưng cô ấy. John, ngươi tỉnh táo lại đi, trên đời này không có thiên tài thiếu niên thiếu nữ mà ngươi mê luyến đâu. Cloud, ngươi nói ta biến thái quá, ta chỉ là thưởng thức quần thể có trí thông minh cao mà thôi, nếu trẻ tuổi hơn thì càng tốt. Điều này trên mạng gọi là trí tính luyến, ngươi không hiểu thì đừng nói lung tung, cẩn thận ta kiện ngươi phỉ báng. John nghiêm túc cảnh cáo. Cloud thấy đối phương nghiêm túc, biết đối phương nghiêm túc, thế là vội vàng giơ hai tay lên cười nói, được rồi, ta sai, xin thứ lỗi cho ta không hiểu những từ nóng trên mạng này. Tuy nhiên, cô gái này cũng không phải là quần thể có trí thông minh cao mà ngươi thưởng thức, hơn nữa có thể đoán được là cô bé này bị làm bàn đạp. Người chủ đạo thực sự sau màn chỉ sợ cũng không tiếp tục liên hệ với cô ấy, chúng ta bất quá chỉ là làm theo quy trình giám thị cô ấy mà thôi, điểm này ta nghĩ ngươi hẳn là rõ ràng. Ai? Nghe Cloud nói, John lập tức thở dài một tiếng. Hắn làm sao lại không biết điểm này chứ? Bọn họ đã giám thị cô bé hơn nửa tháng, nhưng cho dù là điện thoại hay hòm thư của đối phương, hoặc là phần mềm mạng xã hội khác, đều không có người nào khả nghi chủ đạo cuộc dư luận mạng kia liên hệ với cô bé. Đoán chừng lại giám thị mấy ngày, CIA bên kia hẳn là cũng sẽ gọi bọn họ rút lui. Nghĩ tới đây, John có chút buồn bực. Đột nhiên, một trận rung động truyền đến. Trong túi áo của Cloud vang lên. Là nhân viên chuyên nghiệp của CIA, bọn họ tự nhiên đều để điện thoại ở chế độ rung. Lấy điện thoại ra, Cloud nhận cuộc gọi, alo. Đầu dây bên kia cấp tốc truyền đến tiếng nói chuyện. Cloud ở đây lẳng lặng nghe. Một lát sau, điện thoại cúp máy, Cloud vẻ mặt trở nên nghiêm túc, bắt đầu khởi động xe. John nhìn hắn, là đối tác nhiều năm của nhau, hai người đã sớm hình thành sự ăn ý. Quả nhiên, Cloud vừa khởi động xe, vừa nghiêm túc nói, tổng bộ bên kia truyền đến tin tức, kẻ chủ đạo sau màn của cuộc dư luận dậy sóng kia, rất có thể là thông qua trò chơi siêu duy sát này để liên hệ với cô gái này, đó là điểm mù tình báo mạng giữa các nước trên toàn cầu. Tổng bộ ra lệnh cho chúng ta rút lui, đã phái người khác đến tiếp nhận việc này. Nghe Cloud nói, John sững sờ, chợt nhíu mày nói, siêu duy sát phân chia khu vực quốc gia. Trước đó trong điều tra của chúng ta, cô bé Viêm Quốc này là rời khỏi Viêm Quốc trước khi mua sắm mũ giáp siêu duy sát. Khu vực trò chơi của cô ấy là Viêm Quốc bên kia, mũ giáp của chúng ta bên này không thể cùng cô ấy chơi chung một trò chơi. Điều này không liên quan gì đến chúng ta. Cloud liếc nhìn John, nói, những việc này tự nhiên có người tiếp nhận giải quyết, chúng ta cũng đừng mù quáng quan tâm. Nói xong, xe cũng đã được khởi động. Chỉ thấy hắn đạp chân ga, chiếc xe thương vụ màu đen liền rời khỏi vị trí đỗ. Cùng lúc đó, máy bay không người lái giám sát quay phim Trần Toa Toa cũng bay đi. Hai đặc công CIA của Bạch Ưng Liên bang giám sát Trần Toa Toa, trong đó Cloud sau khi nhận một cuộc điện thoại, cùng đối tác John biểu thị có người khác tiếp quản nhiệm vụ của họ, sau đó rút lui khỏi việc giám sát Trần Toa Toa. Một đoạn tin nhắn văn bản liên quan đến hiện thực lại hiện lên trong đầu Tô Lăng trong trò chơi. Thấy đoạn tin nhắn văn bản này, Tô Lăng đầu tiên là khẽ giật mình, một khắc sau, hắn nhíu mày. Đây là xuất hiện biến số không biết gì sao? Sau khi kết thúc trận trò chơi thứ hai, Tô Lăng đã ủy thác Trần Toa Toa giúp hắn viết bài trên internet trong và ngoài nước, thu thập kẻ thù đã khiến hắn thành người thực vật ở kiếp này. Trần Toa Toa không do dự một lát liền đồng ý. Nhưng loại chuyện dẫn dắt dư luận này, dấu vết trợ giúp sẽ rất rõ ràng, cho dù là trong nước hay nước ngoài, chắc chắn đều sẽ khiến cơ quan liên quan bí mật điều tra. Tuy nhiên, hắn cố ý thiết kế Trần Toa Toa thành nhân vật bị lợi dụng, làm bàn đạp. Theo suy diễn của hắn, Bạch Ưng Liên bang bên kia sẽ tìm đến Trần Toa Toa dựa trên địa chỉ IP đăng tải bài viết, bí mật giám thị một thời gian. Cuối cùng, sau khi phát hiện đối phương bất quá chỉ là một nhân vật bàn đạp, sẽ rút lui giám sát. Để cuộc sống du học sinh ở nước ngoài của Trần Toa Toa mặc dù dâng lên một dòng chảy ngầm, nhưng cuối cùng vẫn bình yên trôi qua. Nhưng vừa rồi, hai đặc công CIA giám sát Trần Toa Toa lại rút lui. Hơn nữa, đối phương còn nói những lời có ý nghĩa, dường như là có phát hiện mới, CIA lại phái người đến tiếp quản Trần Toa Toa. Điều này đã xuất hiện sai lầm so với suy diễn trước đó của hắn về chuyện này.
Nhưng theo lý mà nói, điều này là không thể. Trừ khi xuất hiện biến số không biết. Bởi vì hai đặc công CIA giám sát Trần Toa Toa không trực tiếp tiếp xúc với Tô Lăng, cho nên hắn chỉ có thể thông qua Trần Toa Toa làm trung gian, gián tiếp biết được động thái giám sát của hai người đối với Trần Toa Toa. Nhưng nếu không liên quan đến động thái giám sát, sẽ không phản hồi cho hắn, càng đừng nói đến thông tin kinh nghiệm sống của hai người. Cho đến trước mắt, Tô Lăng chỉ biết động thái giữa hai người giám sát Trần Toa Toa trong thời gian này, cùng với thân phận và tên của hai người, những điều khác đều không biết. Cho nên, hắn cũng không cách nào thông qua thông tin kinh nghiệm sống của hai người để phân tích biến số không biết này là gì. Tuy nhiên, đối phương đã nhắc đến siêu duy sát, vậy chắc hẳn đặc công mới tiếp nhận giám sát Trần Toa Toa sẽ bắt đầu từ phương diện này. Nghĩ tới đây, Tô Lăng không khỏi nheo mắt lại. Xem ra cần phải bảo vệ Trần Toa Toa một chút mới được. Hiện tại hắn ngược lại không lo lắng. Tốc độ trôi qua của thời gian trong trò chơi và trong hiện thực không giống nhau. Sau khi Trần Toa Toa học xong một ngày ở trường trong hiện thực, tự nhiên sẽ trở về tiếp tục đăng nhập trò chơi, gặp mặt hắn. Trong thời gian này bất quá 7-8 tiếng, với hiệu suất của Bạch Ưng Liên Minh, đặc công mới tiếp nhận giám sát Trần Toa Toa căn bản không làm được gì. Cho dù đối phương làm quen với Trần Toa Toa trong hiện thực, nhưng cũng không thể vừa lên đã hỏi lung tung này kia, như vậy sẽ khiến Trần Toa Toa phản cảm và cảnh giác. Mà đợi Trần Toa Toa trở về trò chơi, hắn sẽ bồi dưỡng tình cảm với Trần Toa Toa trong trò chơi, khi đó những đặc công mới kia muốn làm gì cũng vô dụng. Thậm chí còn có thể lợi dụng biểu hiện đơn thuần của Trần Toa Toa, moi móc chút tình báo từ những đặc công CIA kia. Dù sao, giữa các quốc gia trên thế giới này cũng tồn tại hàng rào kỹ thuật và tình báo. Hắn không thể hạn chế tầm mắt ở một quốc gia, nhất định phải kết hợp nhiều mặt mới có thể có được câu trả lời chính xác nhất. Đương nhiên, những điều này cũng chỉ là dự đoán tạm thời, thao tác cụ thể vẫn phải đợi tình huống cụ thể phát sinh rồi mới điều chỉnh phương án. Nghĩ đến đây, Tô Lăng không nghĩ sâu nữa, tiếp tục chuyên tâm vào trò chơi. Lúc này, hắn đã trở về từ thư viện Thánh Bảo. Việc thử thách với thời cảnh đã kết thúc. Ở bên ngoài trong hiện thực, từ lúc Trần Toa Toa rời giường đến trường, đến khi đặc công CIA giám sát cô rút lui, trong khoảng thời gian này bất quá không đầy nửa canh giờ, nhưng trong trò chơi kỳ thật đã qua gần nửa ngày. Thời cảnh ở lại thư viện một lát, thấy hắn một mực không có chủ động phát hiện, liền rời khỏi thư viện. Mà Tô Lăng ở lại trong đó đọc sách thu hoạch các loại thông tin liên quan đến thế giới này, mãi cho đến chạng vạng tối mới rời khỏi. Sau đó, hắn liền trở về nhà trọ, chăm sóc Trần Toa Toa đang trong trạng thái ngủ. Sau đó trong một tuần, Tô Lăng ở lại trong thư viện Thánh Bảo của thành Kempasi, đọc qua rất nhiều sách, thu hoạch các loại thông tin liên quan đến thế giới này, sách trong thư viện đều rất dày, một ngày hắn căn bản không xem hết. Ngoài ra, hắn còn thường xuyên lui tới đại sảnh chiêu mộ, liên hệ với những lính đánh thuê, mạo hiểm giả kia, nghe ngóng những người tồn tại khả nghi là người chơi, hành động như vậy, đương nhiên là làm cho thời cảnh xem. Quả nhiên, đối với hành động này của Tô Lăng, thời cảnh cũng không cảm thấy kỳ quái. Cùng là người chơi, gã hiểu đối phương đây là đang chuẩn bị đầy đủ cho vòng chung kết, đồng thời cũng đang đợi những đội người chơi khác chạy đến vòng trong. Dù sao, trận trò chơi này hộ tống càng nhiều thánh vật, đánh giá cuối cùng khả năng rất lớn sẽ càng cao. Ngay cả bản thân thời cảnh, kỳ thật cũng đang vận dụng quyền lực của đội trưởng Thánh Đình Kỵ Sĩ, tìm hiểu xem có đội người chơi nào tồn tại ở 3 tòa thành phố vòng trong khác hay không. Chỉ bất quá, gã không giống Tô Lăng có năng lực bản thân toàn chi, biết cụ thể còn lại bao nhiêu đội người chơi, chỉ có thể tận lực đi nghe ngóng. Thời hạn nhiệm vụ của trận trò chơi này là 6 tháng, nhưng bọn họ chưa đến 1 tháng đã đến vòng trong, nếu còn có đội người chơi khác, tiến độ trò chơi khẳng định không bằng bọn họ, đoán chừng còn đang ở trong vòng vây thành thị, cho nên thời cảnh cũng chỉ là làm hết sức mình mà thôi. Trong thời gian này, Thánh Đình Kỵ Sĩ mà thời cảnh phái đi Thánh Đình Thành kia cũng đã đến, cũng đem tin tức Tô Lăng hộ tống thánh vật phản hồi cho Thánh Đình Thần Điện. Thánh Đình Thần Điện bên kia cũng cho ra đáp lại, chỉ bất quá, Tô Lăng thông qua năng lực bản thân toàn chi biết được đáp lại từ Thánh Đình Kỵ Sĩ Hanway kia, không khỏi kinh ngạc. Thánh Đình Thần Điện cho ra hồi phục, lại là đợi tất cả đội ngũ hộ tống thánh vật đến cùng một chỗ, rồi mới thống nhất thu lấy thánh vật, cũng tiến hành chúc phúc cho dũng giả hộ tống. Kết quả này khiến Tô Lăng vừa kinh ngạc, lại cảm thấy hợp tình lý. Quả nhiên vẫn là cổ vũ các đội người chơi chém giết lẫn nhau tranh đoạt thánh vật. Muốn đợi tất cả đội người chơi đến sau, rồi mới thống nhất thu lấy thánh vật, đây không phải là tạo điều kiện cho người chơi trước khi thu lấy, tiến hành cướp đoạt chém giết với đội người chơi khác sao? Biết được quá trình tiếp theo của nhiệm vụ này, Tô Lăng liền bắt đầu lên kế hoạch nhắm vào quá trình này. Bề ngoài, hắn vẫn mỗi ngày làm chuẩn bị trong thư viện Thánh Bảo. Mà vào trạng vạng tối ngày hôm sau khi Tô Lăng biết được quá trình tiếp theo của nhiệm vụ, Hanway, vị Thánh Đình Kỵ Sĩ này cũng từ Thánh Đình Thành trở về, mang tin tức về, để thời cảnh biết được quá trình tiếp theo của nhiệm vụ. Sau đó thời cảnh cũng bắt đầu chuẩn bị. Trong sự chuẩn bị của hai bên, thời gian trôi qua nhanh chóng. Thoáng một cái, 7-8 ngày trong trò chơi cứ như vậy trôi qua. Trần Toa Toa ở bên ngoài trong hiện thực học xong một ngày, không ngừng vó ngựa chạy về nhà, đăng nhập lại trò chơi. Hai đội người chơi cấp B khác, tiến độ trò chơi cũng đã đến vòng trong. Thật xin lỗi, thật xin lỗi, thật xin lỗi, thật sự xin lỗi. Trần Toa Toa sau khi lên mạng lại, lập tức lại xin lỗi Tô Lăng không ngừng. Mấy ngày nay kỳ thật Tô Lăng đều không quản Trần Toa Toa, sau khi người chơi đăng xuất, nhân vật mà họ dấn thân vào ở trạng thái ngủ, đồng thời cơ thể cũng sẽ bị đóng băng,
không có nhu cầu ăn cơm tắm rửa đi vệ sinh. Cho nên, Tô Lăng cơ bản sau khi nhét nhân vật mà Trần Toa Toa dấn thân vào phòng trọ, ngoại trừ mỗi ngày mang đồ ăn đến bên ngoài phòng để ứng phó, liền không quản qua. Nhưng hôm nay, vào ngày Trần Toa Toa đăng nhập lại, bởi vì đã tính toán bồi dưỡng tình cảm với đối phương, Tô Lăng cố ý đợi ở phòng của đối phương, ngụy trang ra dáng vẻ mấy ngày nay đều không rời một tấc bảo vệ Trần Toa Toa. Trần Toa Toa vừa tỉnh, liền thấy được Tô Lăng vẻ mặt thành thật đề phòng ở một góc trước cửa sổ nhà trọ. Trần Toa Toa mới 18 tuổi, trong lòng lập tức vừa cảm động vừa xấu hổ áy náy. Không có việc gì, đăng nhập lại là tốt rồi. Tô Lăng vẻ mặt nhẹ nhàng trả lời. Diễn xuất không hô khổ không hô mệt, yên lặng nỗ lực như vậy, trong nháy mắt lại đâm trúng trái tim thiếu nữ 18 tuổi Trần Toa Toa, chỉ cảm thấy Tô Lăng thực sự quá ấm áp. Cô sau một hồi xin lỗi, lúc này bò lên từ trên giường, ngẩng đầu vỗ ngực nói, "Được, chúng ta tiếp tục trận trò chơi này. Có phân phó gì ông chủ cứ việc nói, em tuyệt đối mày cũng không nhăn một cái." Cảm động và áy náy trong lòng, khiến Trần Toa Toa hiện tại chỉ muốn làm chút gì đó cho Tô Lăng, như vậy mới có thể khiến trong lòng cô dễ chịu một chút. Không biết mình kỳ thật đã bị thao túng. Thực sự là có việc cần em phối hợp một chút. Tô Lăng nghe Trần Toa Toa nói xong, mở miệng nói. Đây là ngày thứ 8 đến Kempasi, trong mấy ngày nay, công tác chuẩn bị cũng đã làm không sai biệt lắm. Liên quan đến việc thăm dò khởi nguyên sâu xa của thế giới này, chỉ cần gặp được giáo hoàng của Thánh Đình Thần Điện là được. Mà liên quan đến việc dùng thánh vật tăng thực lực lên, thì cần phải đi Thánh Đình Thành gặp Thánh Đình kỵ sĩ tam giai phụ trách bồi dưỡng Thánh Đình kỵ sĩ ở đó. Tự nhiên có thể tìm tòi đến tột cùng từ thông tin kinh nghiệm sống của đối phương. Về phần cuối cùng là việc thu thập thánh vật của đội người chơi, hai đội người chơi cấp B còn lại cũng sắp đến các thành phố vòng trong. Việc Tô Lăng muốn Trần Toa Toa phối hợp chính là đối phó với hai đội có người chơi cấp B này. Lại giống như trước đây sao? Trần Toa Toa nghe Tô Lăng nói, lập tức hai mắt sáng lên hỏi. Trước đó hai người phối hợp, đâm sau lưng các đội người chơi, Trần Toa Toa rất thích diễn kịch, đặc biệt thích loại cảm giác đó. Nhất là khi nhìn thấy, bởi vì mình phối hợp, Tô Lăng cuối cùng thành công đâm sau lưng, cô trong lòng nhất thời có một loại cảm giác thành tựu. Cho nên, nghiêm ngặt mà nói, Trần Toa Toa không phải là có sở thích biến thái thích xem đâm sau lưng, mà là thích phản hồi thành công mà mình diễn kịch đạt được. Lần này hơi khác một chút, cụ thể trên đường sẽ nói cho em, trước đeo cái này lên. Tô Lăng nói xong, liền đi đến một góc, cầm lấy khẩu súng ngắm được bọc trong bao dựa vào tường, đưa cho Trần Toa Toa. Được, xem Tô Lăng đưa súng ngắm, Trần Toa Toa đã không còn mâu thuẫn, nhận lấy súng ngắm. Sau đó, hai người liền rời khỏi nhà trọ, lên xe ngựa vẫn luôn dừng ở trước cửa nhà trọ, hướng ra ngoài thành Kempasi mà đi. Tuy nhiên, hướng đi của họ không phải là đi về phía nam đến Thánh Đình Thành, mà là hướng đông, hướng về phía thành phố vòng trong phía đông của Thánh Đình Thành. Mà dị động của họ cũng nhanh chóng thu hút sự chú ý của Thời Cảnh. Kempasi thành hướng nam là Thánh Đình Thành, hướng đông là hướng thành phố vòng trong phía đông của Thánh Đình Thành, hắn đây là phát hiện tung tích của đội người chơi khác. Thời Cảnh nhanh chóng phân tích dị động của Tô Lăng. Tính toán tiến độ trò chơi, nếu còn có đội người chơi khác tồn tại, cũng đã đến gần các thành phố vòng trong. Hơn nữa, Thời Cảnh trước đó khi đăng xuất lên diễn đàn xem những bài viết lên án kia, phát hiện trong số những người chơi bị lên án, ngoại trừ ID Hỏa Nha Trùng Thiên, không có ID người chơi cấp B quen thuộc nào. Nhưng trận trò chơi này, số lượng người chơi nhiều như vậy, không thể chỉ có hai người chơi cấp A, một người chơi cấp B, còn lại tất cả đều là người chơi cấp C và cấp C trở xuống. Cơ chế cân bằng của trò chơi, như vậy đứt gãy quá nghiêm trọng. Theo lý thuyết, số lượng người chơi cấp B hẳn là phải nhiều hơn cấp A. Cho nên, Thời Cảnh suy đoán, nếu còn lại có người chơi khác, như vậy rất có khả năng là đội ngũ có người chơi cấp B. Đội người chơi như vậy, không dễ dàng bị Tô Lăng tìm thấy, lại lưu lại đến giai đoạn sau của trò chơi là chuyện phi thường hợp lý. Tuy nhiên, theo phạm vi trò chơi thu hẹp lại, cuối cùng bị Tô Lăng kia tìm thấy cũng là bình thường. Thời Cảnh không do dự, lúc này cũng theo đó khởi hành, rời khỏi thành Kempasi, đi theo sau hai người Tô Lăng, theo dõi từ xa, bí mật quan sát. Đã đến vòng chung kết, hơn nữa cũng đã đến bước này, gã tự nhiên không cho phép Tô Lăng rời khỏi tầm mắt của gã, thoát ly sự khống chế của gã, xảy ra chuyện gì mà gã không biết. Dựa vào kỹ năng chuyên nghiệp của đặc công trong hiện thực, Thời Cảnh tự tin Tô Lăng không thể phát hiện gã, bí mật đi theo sau hai người Tô Lăng. Lại không biết, hành tung của mình, kỳ thật vẫn luôn không ngừng được cập nhật trong đầu Tô Lăng. Thời Cảnh ẩn nấp trong rừng cách 1,3 km phía sau, theo dõi ký chủ. Thời Cảnh ẩn nấp sau tảng đá lớn cách 1,2 km, theo dõi ký chủ. Thời Cảnh ẩn nấp trong đám cỏ cách 1,4 km, theo dõi ký chủ. Đối với những tin tức không ngừng phản hồi trong đầu, Tô Lăng mặc dù nhìn thấy, nhưng cũng không để ý tới. Biết rõ Thời Cảnh theo dõi hắn, làm như vậy bản thân cũng là đang tạo niềm tin cho Thời Cảnh, để Thời Cảnh tin tưởng hắn không nghi ngờ thân phận của nó, tiếp tục thực hiện kế hoạch của mình, còn hắn thì tương kế tự kế. Bởi vậy, hắn mặc dù biết Thời Cảnh ở ngay phía sau, cho nên giả vờ như không biết. Mà hắn giả vờ như không biết, Trần Toa Toa, một người chơi cấp thấp, tự nhiên càng không biết. Hai người điều khiển xe ngựa, chạy dọc theo con đường hoang dã. Khi chạy đến một đoạn đường nào đó, xung quanh đều là sườn dốc tương đối cao, Tô Lăng bỗng nhiên dừng xe ngựa lại. Đến đây là được rồi. Tô Lăng dừng xe ngựa,
nói với Trần Toa Toa đang ở trong xe, chuẩn bị bắt đầu diễn xuất đi, hôm nay an bài cho em một màn kịch võ. Trần Toa Toa rất thích diễn kịch, trong lần phối hợp trước đó của hai người, bởi vì Trần Toa Toa vẫn luôn kích động muốn tự mình thử đâm sau lưng. Thế là Tô Lăng liền nói đùa cô trước diễn giỏi văn kịch, đợi thuộc tính tăng lên rồi sẽ cho cô thêm kịch võ. Trần Toa Toa đối với lời trêu chọc này ban đầu còn phản bác một cái, nói mình làm gì có thích diễn kịch, nhưng theo việc không ngừng phối hợp thu được phản hồi thành công, liền vui vẻ chấp nhận cách nói này. Bởi vậy, Tô Lăng đối với hành động cần Trần Toa Toa phối hợp hôm nay cũng trêu chọc thành kịch võ. Mà Trần Toa Toa nghe xong, lập tức vẻ mặt kinh ngạc vui mừng hỏi lại, thật sao? Đương nhiên là thật. Tô Lăng gật đầu nói, em đeo súng ngắm lâu như vậy, có thể dùng một lần. Đến, anh trước dạy em sử dụng như thế nào. Dứt lời, hắn vẫy tay với Trần Toa Toa, ra hiệu đối phương lấy súng ngắm ra. Trần Toa Toa nghe vậy, nghi hoặc đưa khẩu súng ngắm được bọc trong vải cho Tô Lăng. Khẩu súng ngắm này là từ khi mới vào trò chơi, gặp được đội người chơi đầu tiên, loại là AVKM, còn được gọi là siêu cấp Magnum, là loại súng bắn tỉa rất tốt. Có kiến thức súng ống cấp đại sư, Tô Lăng đối với khẩu súng này tự nhiên cũng không xa lạ gì. Sau khi thuần thục dạy Trần Toa Toa cách sử dụng, xác nhận đối phương thật sự biết dùng, Tô Lăng nói với Trần Toa Toa, được, bây giờ em cũng đã biết sử dụng khẩu súng bắn tỉa này, bây giờ xuống xe chúng ta đi lên sườn dốc bên cạnh, anh tìm cho em điểm cao thích hợp để mai phục ngắm bắn. Trần Toa Toa nghe vậy, vội vàng xuống xe ngựa. Hai người dưới sự dẫn đầu của Tô Lăng đi lên sườn dốc ven đường, trong lúc đó, Trần Toa Toa vừa hưng phấn vừa khẩn trương nói, ông chủ, khẩu súng ngắm này anh không phải nói lực giật rất lớn, em dùng, đừng nói nhắm chuẩn, thậm chí có khả năng bị lực giật làm bị thương cánh tay sao? Sao bây giờ lại đột nhiên tin tưởng em như vậy, giao cho em nhiệm vụ gian khổ như vậy? Vạn nhất em ngắm không chuẩn, bắn không trúng người thì sao? Tô Lăng nghe vậy, nhìn cô, từ tốn nói, anh cũng không mong đợi em có thể bắn trúng người, em chỉ cần không ngừng nổ súng là được, những thứ khác không cần phải để ý. A, không cần bắn trúng. Trần Toa Toa nghe xong, lập tức vẻ mặt thất vọng, em còn tưởng rằng anh thật sự an bài cho em kịch võ. 4 thuộc tính của em cũng chỉ là phạm trù người bình thường một điểm, có thể làm dáng một chút đã không tệ rồi, chẳng lẽ còn thật sự nghĩ dây biến thành thần súng sao? Tô Lăng từ tốn nói, làm nên là được rồi. Hơn nữa, lát nữa em nổ súng bắn là anh. Ân. Nghe Tô Lăng nói, Trần Toa Toa kinh ngạc, bắn ông chủ, vì sao? Cô đối với Tô Lăng còn giữ cảm xúc vừa cảm động vừa áy náy, bởi vậy, nghe Tô Lăng nói muốn nổ súng bắn Tô Lăng, cô lập tức thập phần không hiểu, trong lòng có chút mâu thuẫn. Tô Lăng dường như nhìn thấu suy nghĩ của cô, mở miệng nói, không cần lo lắng, em bắn không trúng anh, chỉ cần tùy tiện nhắm vào bên cạnh anh mà nổ súng là được. Về phần vì sao, đương nhiên là giống như trước đây. A, như vậy sao? Nghe Tô Lăng giải thích, Trần Toa Toa lúc này mới yên tâm lại. Trước đó hai người phối hợp diễn rất nhiều màn kịch để thu được sự tin tưởng của người chơi khác, sau đó tiến hành đâm sau lưng. Cô cũng coi như là đã được chứng kiến năng lực ứng biến và nghĩ ra đủ loại chiêu trò kỳ lạ của Tô Lăng, thế là liền thu lại mâu thuẫn trong lòng. Chỉ thấy cô vỗ ngực đảm bảo nói, ông chủ yên tâm, đến lúc đó em sẽ nhắm vào bên cạnh anh mà bắn, cam đoan không bắn trúng anh. Vậy thì thật là cảm ơn em. Tô Lăng vẻ mặt nhẹ nhàng trả lời, khách khí. Trần Toa Toa không hiểu lời khách sáo, cười trả lời. Hai người vừa đi vừa nói chuyện phiếm, rất nhanh, hai người liền đi lên sườn dốc bên đường. Trên sườn dốc mọc đầy đá lởm chởm, các loại đá lớn nhỏ khác nhau và cỏ dại mọc tùm. Tô Lăng với ánh mắt của kiến thức súng ống cấp đại sư, rất nhanh liền tìm cho Trần Toa Toa một điểm cao ẩn nấp. Em ở đây đặt súng, lát nữa anh xuống dưới, em nhìn thủ thế của anh, đợi anh giơ tay phải lên vung xuống, em liền bắt đầu nổ súng, hiểu chưa? Tìm được điểm cao thích hợp, Tô Lăng dặn dò Trần Toa Toa. Rõ ràng, Trần Toa Toa vẻ mặt trịnh trọng, giả vờ cúi chào nói. Tô Lăng cũng không nói nhảm nhiều, thân hình nhanh chóng nhảy vọt trong đám đá, sườn dốc mà hai người phải mất 20 phút mới đi lên, bị hắn mấy cái nhảy vọt, chưa đến 10 giây liền xuống đến chân. Điều này khiến Trần Toa Toa trợn tròn mắt. Cô lúc này mới ý thức được, chênh lệch giữa thuộc tính cơ thể của cô và Tô Lăng lớn đến mức nào. Mà ngoài cô ra, ở cách đó 1-2 cây số, trong một bụi cỏ, Thời Cảnh dùng thẻ vũ khí kính viễn vọng đổi một cái kính viễn vọng ra, quan sát tình huống bên này, cũng bị tố chất cơ thể mà Tô Lăng thể hiện ra làm cho kinh ngạc. Nhảy vọt như vậy nhìn như rất nhẹ nhàng, nhưng lại cần điều động đến lực lượng toàn thân, nhưng hắn đã vậy còn quá thành thạo, cường độ thuộc tính cơ thể của hắn sợ là so với ta cũng không kém bao nhiêu. Nhanh chóng phán đoán thuộc tính cơ thể của Tô Lăng xong, Thời Cảnh không khỏi có chút kinh ngạc. Trong phân tích của gã, Tô Lăng hẳn là còn chưa tiến vào trò chơi bao lâu, là một nửa người mới, đoán chừng còn chưa trải qua 20 trận trò chơi. Người mới như vậy, vậy mà lại có được thuộc tính thực lực xuất chúng như thế, xem ra trò chơi trước đó của đối phương, bất luận là độ hoàn thành nhiệm vụ hay là phương diện tăng lên thuộc tính bản thân, đều làm rất tốt. Tô Lăng này, đúng là một nhân tài. Đợi trận trò chơi này qua đi, liền thử tiếp xúc hắn, kéo hắn vào tổ. Thời Cảnh thầm nghĩ trong lòng. Bất quá, chỉ sợ đến lúc đó đối phương lại bởi vì bị gã lợi dụng trong trận trò chơi này, sinh lòng không vui, từ chối lời mời của gã. Đến lúc đó chỉ sợ cũng chỉ có thể tìm chút thời gian, xem có thể tìm thấy đối phương trong hiện thực hay không.
Về phần tại sao không cho thấy thân phận trong trận trò chơi này, sau đó trực tiếp lấy danh nghĩa chính phủ mời đối phương hỗ trợ, nguyên nhân trong đó cũng cực kỳ đơn giản. Đó là, gã có nói cũng phải đối phương tin mới được. Đối phương cách chơi như vậy, gã xuất hiện nói mình là đặc công của tổ nghiên cứu thăm dò đặc biệt siêu duy sát do chính phủ phái đến, mời đối phương vào tổ, cũng phối hợp với quốc gia thăm dò trò chơi này, đối phương chỉ sẽ cảm thấy gã điên, sau đó lập tức động thủ. Chỉ có sau khi kết thúc trận trò chơi này, khiến đối phương thấy được thủ đoạn của mình, sau đó lại phối hợp với uy quyền của chính phủ mới có thể khiến đối phương tin tưởng lời gã nói. Bây giờ nói những điều này, đối phương căn bản sẽ không tin, hơn nữa còn sẽ đánh rắn động cỏ, khiến kế hoạch của gã thất bại. Trong lòng nhanh chóng hiện lên những ý nghĩ này, Thời Cảnh tiếp tục dùng kính viễn vọng quan sát phía trước. Trong lòng gã kỳ thật còn có một nỗi nghi hoặc, đó là Tô Lăng dừng lại ở đây, đồng thời để đồng đội của mình mai phục trên sườn dốc bên cạnh làm gì. Điều này rõ ràng là chuẩn bị mai phục người. Nhưng, có thể khiến đối phương mai phục, đơn giản là đội người chơi khác. Nhưng như vậy, dường như lại khác với hành vi trước đó của đối phương. Trước đó gã phỏng đoán, đối phương không ngừng làm đâm sau lưng rất có thể là do trong trận trò chơi này có mô hình nhân vật phương diện này. Mà sau khi nhìn thấy tố chất cơ thể mà đối phương vừa thể hiện, gã hoàn toàn tin chắc điểm này. Chỉ là, như vậy, việc đối phương mai phục người này, dường như lại khác với hành vi đâm sau lưng trước đó. Chẳng lẽ như vậy sẽ vi phạm mô hình nhân vật trong trận trò chơi này của đối phương? Hay là, phạm vi mô hình nhân vật của đối phương cũng giống như gã, cực kỳ rộng? Nghĩ tới đây, Thời Cảnh không khỏi nhướng mày. Mô hình nhân vật trong trận trò chơi này của gã là người ngụy trang. Đây cũng là nguyên nhân gã trên đường đi, không ngừng dịch dung thay đổi trang phục, giả trang thành những người có thân phận khác nhau trong thế giới này. Nguyên bản gã đã có một chút suy đoán về mô hình nhân vật của Tô Lăng. Nhưng bây giờ, hành động này của đối phương lại khiến gã nghi hoặc. Tuy nhiên, gã cũng không nghĩ quá sâu, bởi vì rất nhanh Tô Lăng sẽ dùng hành động công bố mục đích làm như vậy, từ đó để gã đánh giá ra nguyên nhân, gã chỉ cần lẳng lặng xem tiếp là được. Nghĩ đến đây, Thời Cảnh không nghĩ nhiều nữa, chuyên tâm dùng kính viễn vọng tiếp tục quan sát. Tô Lăng mấy cái nhảy vọt, từ sườn dốc xuống đến đường lớn. Hắn nhìn thoáng qua tin nhắn văn bản mới hiện lên trong đầu, sau đó hướng về phía sườn dốc nơi Trần Toa Toa đang ẩn nấp và đặt súng, chậm rãi giơ tay lên. Trong một khu rừng hoang dã, hai bóng người mặc trang phục ngụy trang đang cẩn thận phân tán di chuyển về phía trước. Hai bóng người ngụy trang này đều là những nam tử da trắng tráng kiện, toàn thân vô cùng bẩn thỉu, trên người cũng khắp nơi là bùn đất. Một người trong đó vừa di chuyển, vừa thỉnh thoảng nhìn bản đồ trong tay, cũng vô cùng cảnh giác với xung quanh. Mà người còn lại, bước chân nặng nề, vẻ mặt mệt mỏi, trên mặt cũng là một vẻ mặt đau khổ phàn nàn nói: "Quách ca, tại sao chúng ta không ngồi xe ngựa mà phải đi bộ? Hơn nữa còn là đi trên vùng hoang dã căn bản không có đường, liên tục mấy ngày rồi, ta thật sự sắp không chịu nổi nữa." Dứt lời, người này ngồi phịch xuống đất, bắt đầu thở hổn hển. Xuyệt. Nam tử được gọi là Quách ca lập tức giơ ngón trỏ lên miệng, hạ giọng nói nhỏ thôi. Ta đã nói bao nhiêu lần rồi, khi nói chuyện phải hạ thấp giọng, nếu không rất có thể sẽ vô tình bại lộ vị trí của mình. Tiểu Vương, ngươi đã muốn ta dẫn ngươi đi, thì ngươi phải nghe ta, chúng ta trước đó không phải đã nói rõ rồi sao? Nói thì đã nói rõ rồi, nhưng Quách ca, có cần phải khoa trương như vậy không? Nam tử được gọi là Tiểu Vương vẻ mặt đau khổ, nhỏ giọng nói, mặc dù trận trò chơi này có hai người chơi cấp A, nhưng chúng ta cũng không đến mức còn chưa gặp họ, đã phải khổ hạnh như vậy, có đường không đi, lại đi vào vùng hoang dã này. Cần thiết. Quách ca nghe xong, vẻ mặt nghiêm túc tiếp tục nhỏ giọng nói, căn cứ vào bản đồ có được từ thế giới này trước đó, chúng ta đã đến vòng vây thành thị của thế giới này, tòa thành phố tiếp theo là Âu Nạp Thành, tòa thành phố tiếp theo nữa chính là Thánh Đình Thành của nhiệm vụ. Với tốc độ chơi trò chơi của hai người chơi cấp A kia, khẳng định đã đến vòng trong thành phố trước chúng ta, mà vòng trong của bốn phương tám hướng của vòng trong thành phố. Khoảng cách giữa chúng đã rất gần, đối phương rất có khả năng sẽ mai phục chúng ta, những đội người chơi đến sau, ở gần đó. Mà bốn tòa thành phố, hai đội có người chơi cấp A. Nếu hai đội cấp A này phân biệt mai phục trên con đường tất yếu phải đi qua của một tòa thành phố vòng trong, tỷ lệ chúng ta gặp phải mai phục lên đến 50%. Bây giờ ngươi còn cảm thấy ta khoa trương sao? Nghe Quách ca phân tích xong, nam tử được gọi là Tiểu Vương kia lập tức không phản bác được. Quách ca còn đợi giải thích rõ lợi hại trong đó cho Tiểu Vương, nhưng vào lúc này, bành, một tiếng súng nổ kịch liệt đột nhiên vang lên. Sắc mặt hai người trong nháy mắt thay đổi, Quách ca lập tức nghiêm nghị hô to, mau nằm xuống. Nói xong, Quách ca lập tức nhảy xuống tại chỗ. Tiểu Vương cũng vội vàng nằm xuống ngay lập tức. Mà sau khi hai người nằm xuống, tiếng súng cũng theo đó liên tiếp vang lên. Đoàng, bành, bành. Hết tiếng súng này đến tiếng súng khác kịch liệt vang lên. Nhưng Quách ca và Tiểu Vương phát hiện, xung quanh họ không có động tĩnh gì. Tiếng súng này không phải nhắm vào họ. Hơn nữa, từ điểm phát ra tiếng súng, khoảng cách với họ còn có chút xa. Tuy nhiên, Quách ca không thả lỏng cảnh giác, bởi vì từng phục vụ trong quân đội, đồng thời đạt được thành tích và vinh dự xuất sắc, hắn từ tiếng súng này nghe được đây là một khẩu súng ngắm AVKM. Mặc dù có chút khoảng cách với họ, nhưng vị trí của họ vẫn nằm trong phạm vi tầm bắn của súng ngắm, không an toàn. Hắn sợ Tiểu Vương tự tiện đứng dậy, thế là vội vàng nhỏ giọng nói, đừng đứng dậy, là súng ngắm,
chúng ta vẫn chưa ở khoảng cách an toàn. Tiểu Vương nghe xong, liền vội vàng gật đầu ra hiệu đã hiểu, đồng thời vẻ mặt sợ hãi hạ giọng nghi hoặc hỏi, Quách ca, đây là đội người chơi khác gặp phải mai phục sao? Không phải thì sao? Quách ca tức giận liếc mắt nhìn hắn, chẳng lẽ đội người chơi khác vô duyên vô cớ nổ súng chơi sao? Tiểu Vương ngượng ngùng cười một tiếng, cảm thấy mình đã hỏi một câu hỏi rất ngu ngốc. Hắn còn đợi hỏi thêm điều gì, nhưng đột nhiên, xào xạc, một loạt âm thanh cành lá cây lắc lư gấp rút từ nơi không xa truyền đến. Một khắc sau, một bóng người hoảng hốt nhào vào khu rừng hoang dã này. Quách ca và Tiểu Vương vội vàng không kịp chuẩn bị, vô thức nằm rạp xuống, nhưng động tác này lại vừa lúc làm lay động đám cỏ xung quanh, bại lộ bản thân, thu hút sự chú ý của bóng người hoảng hốt xông tới kia. Bóng người này đầu tiên là cảnh giác lăn ra, trốn sau một cây đại thụ, sau đó mới nhìn về phía Quách ca và Tiểu Vương. Đợi thấy rõ dáng vẻ của hai người, bóng người này nhất thời thở phào nhẹ nhõm, nhưng một khắc sau lại khẩn trương lên, gấp giọng nói, hai vị mau chạy đi. Kẻ tập kích ta là Tô Lăng, hắn đang chạy về phía này. Nói xong, người này không quay đầu lại, tiếp tục chạy vào sâu trong rừng hoang dã. Mà Quách ca và Tiểu Vương nghe được lời này, lập tức sắc mặt đột biến. Hai người đồng thời nhớ tới một tuần trước, những tin tức đào thải dày đặc không ngừng xuất hiện ở đáy mắt. Mà kẻ đầu sỏ của những tin tức đào thải kia chính là Tô Lăng. Cùng lúc đó, Quách ca và Tiểu Vương, hai người từng cùng nhau đăng xuất lên diễn đàn siêu duy sát để xem bài viết và thu thập thông tin. Cũng nhớ tới trong những bài viết lên án kia, có đề cập đến việc Tô Lăng có một đồng đội là nữ người chơi mang súng ngắm. Lúc này, hai người nhìn nhau, ăn ý đều nhìn ra một ý tứ từ trên mặt đối phương. Chạy, vèo hai tiếng, hai người đứng dậy liền chạy. Đi theo người kia. Quách ca vừa chạy, vừa lên tiếng nhắc nhở Tiểu Vương, rất sợ đối phương chạy tản ra. Theo Quách ca, một người chơi cấp B, người chơi phía trước kia đã có thể thành công trốn thoát khỏi tay đội ngũ cấp A của Tô Lăng, chắc chắn là có chút bản lĩnh. Đi theo đối phương cùng nhau trốn, bọn họ mới có thể có tỷ lệ lớn nhất trốn thoát khỏi Tô Lăng. Bành, bành, đoàng. Tiếng súng vẫn không ngừng vang lên. Đồng thời lần này, dường như cũng phát hiện ra Quách ca và Tiểu Vương, đạn đã bắt đầu bắn vào xung quanh họ. Có tảng đá bị bắn ra hố, cũng có cây cối bị bắn gãy thân cây, nổ ra từng cái hố. Một màn này chỉ khiến Quách ca và Tiểu Vương, hai người chơi này cảm thấy, người phụ trách ngắm bắn này đã phát hiện ra họ. Các ngươi. Khi Quách ca và Tiểu Vương đi theo người bị tập kích phía sau cùng nhau chạy trốn, người kia cũng phát hiện ra Quách ca và Tiểu Vương, lập tức nhướng mày, muốn nói gì đó. Nhưng Quách ca lập tức giành nói trước, cùng nhau trốn mới có khả năng trốn thoát cao nhất, nếu không phân tán chỉ sẽ bị từng người đánh bại. Mặc dù đã đăng xuất lên xem những bài viết lên án kia, biết được những người chơi cấp C bị đào thải kia cơ bản đều là bị Tô Lăng đóng vai NPC hoặc là kết minh, cuối cùng bị đánh lén đến chết. Nhưng tình huống bây giờ đã đến giai đoạn cuối cùng của trận trò chơi này, những người chơi còn lại có thể không bị Tô Lăng phát hiện trên đường đi, đều là những người chơi cao thủ. Mà nếu là người chơi cao thủ, chắc chắn cũng đã lợi dụng lỗ hổng thông tin đăng xuất, xem qua những bài viết lên án trên diễn đàn siêu duy sát, biết được mánh khóe của Tô Lăng, chắc chắn sẽ đề phòng phương diện này. Cho nên, Tô Lăng muốn lợi dụng mánh khóe giả mạo NPC hoặc kết minh này để đâm sau lưng, cơ bản đã rất khó. Hơn nữa, Quách ca tự nhận bọn họ sau khi đến gần vòng trong, liền bỏ xe ngựa, lựa chọn phương thức đi bộ tiềm hành trong rừng hoang dã. Tô Lăng kia cho dù có thần thánh đến đâu cũng không thể biết vị trí cụ thể của họ, trừ khi là sử dụng thẻ đạo cụ công năng đặc thù. Nhưng cho dù đối phương sử dụng thẻ đạo cụ công năng có thể tìm thấy họ, nhưng đối phương muốn lấy danh nghĩa giả mạo NPC tuyên bố nhiệm vụ kỳ ngộ, hoặc là kết minh để tiếp cận họ, bọn họ có cảnh giác tự nhiên cũng không thể mắc lừa. Mà người chơi trước mắt là bị truy sát, hoảng hốt chạy vào rừng hoang dã, lúc này mới gặp họ. Đồng thời, đối phương chỉ là nhắc nhở một câu thiện chí, không có chút ý tứ nào muốn tìm liên minh với họ. Ngược lại là bọn họ chủ động tiến lên, muốn theo đối phương cùng một chỗ, quyền chủ động nằm ở họ. Cho nên, Quách ca không lo lắng người chơi trước mắt này là Tô Lăng. Mà một khắc sau, một câu nói của đối phương cũng khiến Quách ca càng thêm tin chắc đối phương không phải là Tô Lăng. Cùng nhau trốn, thôi đi, trận trò chơi này bị Tô Lăng kia làm cho ô uế, ta đã có bóng ma tâm lý với việc ở cùng đội người chơi khác. Người chơi đang chật vật trốn ở phía trước, sau khi nghe Quách ca nói, liền vội vàng lắc đầu, các ngươi không cần đi theo ta. Dứt lời, liền tiếp tục chạy thục mạng về phía sâu trong rừng hoang dã. Quách ca thấy thế, vội vàng đưa mắt ra hiệu cho Tiểu Vương, tiếp tục đi theo đối phương, nói, ta biết Tô Lăng kia đã khiến mọi người chúng ta không còn tin tưởng lẫn nhau, nhưng xin ngươi tin tưởng, chúng ta tuyệt đối không phải là loại người không biết xấu hổ làm chuyện đánh lén đâm sau lưng như Tô Lăng. Hơn nữa hiện tại đã đến giai đoạn sau của trò chơi, người chơi còn lại đã không còn nhiều, nếu chúng ta không liên hợp lại, làm sao chống lại Tô Lăng và thời cảnh kia? Cho dù lùi một bước, không nói đến vấn đề có liên hợp hay không, tình huống bây giờ cũng chỉ có liên hợp lại mới có thể có tỷ lệ lớn nhất trốn thoát khỏi sự tập kích của Tô Lăng kia, không phải sao? Ngươi có thể chơi đến bây giờ, hơn nữa còn có thể chạy thoát khỏi sự tập kích của đội ngũ Tô Lăng kia, ta tin ngươi cũng là người chơi cao thủ, phải hiểu đạo lý này. Quách ca cố gắng khuyên nhủ. Mà nghe hắn nói, người chơi đang chạy trốn phía trước, trên mặt rõ ràng lộ ra vẻ do dự suy tư. Quách ca thấy thế,
Rèn sắt khi còn nóng tiếp tục nói, thời cảnh kia là người chơi cấp A, trên diễn đàn siêu duy sát. Bài viết đứng đầu danh sách người chơi cấp A có thời cảnh này, ta tin ngươi cũng đã xem qua. Mà Tô Lăng kia mặc dù không có trong bài viết đó, nhưng trận trò chơi này đều là hắn đang đào thải người chơi khác, thời cảnh kia ngoại trừ lúc bắt đầu, những thời gian còn lại không có chút động tĩnh nào. Mặc dù không thể dùng điều này để kết luận trình độ thực lực của Tô Lăng vượt qua thời cảnh, nhưng chắc chắn cũng là người chơi cùng trình độ với thời cảnh, nếu không trình độ của hai người này chắc chắn đã sớm gặp nhau trong vòng vây thành thị, nhưng cho đến bây giờ đều không có tin tức bên nào bị đào thải, điều này đã đủ nói rõ, thực lực giữa hai bên không chênh lệch nhiều. Sự tập kích của Tô Lăng kia, kỳ thật tương đương với việc người chơi cấp A thời cảnh đang tập kích chúng ta. Ta thậm chí còn hoài nghi, hai bên này rất có thể sau khi gặp nhau, khó phân thắng bại, thế là đã đạt thành ăn ý, trước tiên giải quyết những người chơi còn lại như chúng ta. Sau đó lại mỗi người dựa vào thủ đoạn phân thắng bại. Nếu chúng ta không liên hợp lại, trận trò chơi này thật sự sẽ không còn chút cơ hội nào. Nói đến phần sau, Quách Ca trên mặt đã có chút vội vàng. Những lời này, quả thực cũng là ý tưởng chân thật trong lòng hắn. Đội ngũ người chơi cấp B của hắn, cơ hội duy nhất chính là liên hợp lại với nhau. Đáng tiếc, Tô Lăng kia hiển nhiên cũng nhìn thấu điểm này, khắp nơi điên cuồng đào thải những đội người chơi cấp C kia, khiến ý định liên hợp của hắn thất bại. Nếu nói, trước đó có thể liên hợp với đội người chơi khác để loại bỏ đội ngũ của hai người chơi cấp A Tô Lăng và cảnh kia trước, sau đó mọi người lại dựa vào bản lĩnh hoàn thành nhiệm vụ của trận trò chơi này, thì bây giờ, những đội người chơi còn lại, có lẽ liên hợp lại cũng chỉ có thể miễn cưỡng tự bảo vệ mình. Thậm chí, nếu số lượng đội người chơi còn lại quá ít, tự bảo vệ mình cũng thành vấn đề. Đây cũng là nguyên nhân Quách Ca tích cực muốn kéo đối phương liên hợp sau khi nhìn thấy người chơi khác. Thân là người chơi cấp B, hắn không muốn từ bỏ khả năng hoàn thành nhiệm vụ trò chơi, thu được đánh giá cao cho đến phút cuối cùng. Được, có lẽ là lời nói của Quách Ca đều là lời từ đáy lòng, phát ra từ phế phủ, khiến đối phương cảm động. Người chơi đang chạy ở phía trước sau khi do dự suy tư một lát, cuối cùng gật đầu đồng ý. Lúc này, người chơi này liền nói, đã liên hợp, vậy ta trước tiên nói đơn giản về tình huống của ta, cấp bậc trò chơi của ta cao nhất là cấp B. Bất quá không phải là do trình độ của ta cao bao nhiêu, mà là vận khí của ta tốt, trong một trận trò chơi thuộc tính tăng lên cao. Dựa vào thuộc tính cơ thể đạt đến trình độ người chơi cấp B, cho nên động thủ ta có thể, nhưng động não thì không được. Tình huống bây giờ ta không biết phải làm sao mới có thể trốn thoát, chỉ có thể dựa vào các ngươi. Người chơi cấp B thiên về chiến lược sao? Nghe đối phương giới thiệu, Quách Ca vừa kinh ngạc, nhưng lại cảm thấy hợp tình hợp lý. Đối phương có thể chạy thoát khỏi sự tập kích của người chơi cấp cao như Tô Lăng, hiển nhiên là phương diện thuộc tính cơ thể rất mạnh. Điểm này có thể thấy được từ việc đối phương mặc dù nhìn có vẻ chật vật, nhưng trốn lâu như vậy mà vẫn chưa bắt đầu thở. Nếu không, thuộc tính cơ thể của đối phương có mạnh đến đâu, trình độ cao, đã sớm lọt vào danh sách người chơi cấp A. Nghĩ đến đây, nam tử Quách Ca này cũng thẳng thắn nói, ta là người chơi cấp B của đội ngũ này, vị này là đồng đội của ta. Hắn chỉ là cấp D, thuộc tính cơ thể của ta chỉ có thể coi là trình độ người chơi cấp B bình thường. Lý giải và ý thức về trò chơi cũng chỉ có thể tính là bình thường, cả hai kết hợp lại đạt đến trình độ cấp B. Bất quá, mặc dù ta đối với trò chơi lý giải và ý thức không tính là mạnh, nhưng muốn trốn thoát khỏi loại tình huống này ta vẫn có chút ý tưởng. Nghe hắn nói, người chơi đang trốn ở phía trước lập tức gấp giọng hỏi, ngươi có biện pháp nào? Mau nói. Quách Ca cũng không thừa nước đục thả câu, lúc này nói, tình huống bây giờ, bên ngoài có tay bắn tỉa, phía sau có Tô Lăng kia, chúng ta muốn chạy trốn, phương pháp tốt nhất chính là ra tay với tay súng bắn tỉa kia trước. Nói thế nào? Người chơi phía trước tiếp tục lên tiếng hỏi. Quách Ca trả lời, rất đơn giản, ngươi nhìn xung quanh, tay súng bắn tỉa kia có kỹ năng bắn rất kém, bắn lâu như vậy mà hố bom cách chúng ta đều ở ngoài mấy mét, nhưng đối phương vẫn kiên trì không ngừng nổ súng, điều này nói rõ đối phương căn bản không quan tâm có bắn trúng chúng ta hay không. Kỹ năng bắn súng rất kém của Trần Toa Toa đã bị người chơi Quách Ca này nhìn ra. Không quan tâm có bắn trúng chúng ta hay không. Người chơi đang trốn ở phía trước, nghe nói như vậy, lập tức hơi kinh ngạc, vậy tên tay bắn tỉa này cứ ngắm bắn chúng ta làm gì? Căn cứ vào suy đoán của ta, có hai nguyên nhân. Quách Ca nói, thứ nhất là muốn mèo mù vớ cá rán, xem có thể dựa vào vận khí bắn chết ai đó trong chúng ta hay không. Thứ hai là vì Tô Lăng kia chỉ dẫn phương vị của chúng ta. Từ điểm này kỳ thật có thể suy ngược ra, Tô Lăng kia không am hiểu truy tung, nếu không căn bản không cần phải để tay bắn tỉa lãng phí đạn như vậy. Mà đối phương không am hiểu truy tung, như vậy nếu chúng ta nghịch thế mà lên, đi theo hướng tiếng súng truyền đến, giải quyết tay súng bắn tỉa kia, Tô Lăng kia mất đi chỉ dẫn, rất nhanh sẽ không tìm thấy chúng ta. Đến lúc đó, chúng ta không chỉ có thể thành công trốn thoát, còn có thể tiện thể giải quyết đồng đội của Tô Lăng kia, một công đôi việc. Nói đến cuối cùng, Quách Ca trên mặt đã là nở nụ cười. Hiển nhiên, hắn rất hài lòng với phân tích và kế hoạch này của mình. Ở bên cạnh hắn, Tiểu Vương vẫn luôn lắng nghe và học hỏi, sau khi nghe xong càng là khen lớn nói, Quách Ca, biện pháp này quá tuyệt, để Tô Lăng kia trộm gà không thành còn mất nắm gạo. Người chơi đang trốn ở phía trước nghe xong cũng rất động tâm, nói, biện pháp này quả thật không tệ, bất quá, trước tiên phải tìm ra vị trí của tay bắn tỉa mới được. Điều này đơn giản. Quách Ca lại vừa cười vừa nói,
Ta từng phục vụ trong quân đội, khoe khoang một câu, Quách Mỗ đã từng đạt được vinh dự binh vương. Loại súng ngắm mà tay bắn tỉa đối phương sử dụng, còn có vị trí, ta ngay từ đầu đã nghe ra, là ở đây. Dứt lời, hắn đưa tay chỉ một sườn dốc nào đó ở nơi xa, chính là nơi Trần Toa Toa đặt súng. Ở đó sao? Người chơi Tiểu Vương nhìn theo hướng đồng đội chỉ, khẽ chau mày. Mà người chơi đang chạy phía trước thì nhìn một chút hướng Quách Ca chỉ, sau đó nhíu mày hỏi Quách Ca, ngươi chắc chắn chứ? Đương nhiên, Quách Ca tự tin gật đầu. Vậy ba người chúng ta bây giờ hành động như thế nào? Người chơi đang trốn phía trước tiếp tục hỏi. Quách Ca hơi trầm ngâm, trả lời, tốt nhất là tách ra hành động, một người hấp dẫn đối phương ngắm bắn, những người khác bí mật đi qua, giải quyết tay bắn tỉa. Được. Người chơi đang trốn phía trước kia lúc này không do dự nói, bọn họ ngay từ đầu truy sát là ta, vậy để ta hấp dẫn đối phương ngắm bắn, các ngươi bí mật đi qua. Hơn nữa, không có ngươi, ta cũng không thể phán đoán vị trí của đối phương. Nghe nói như vậy, thấy đối phương chủ động gánh vác nguy hiểm, Quách Ca lập tức cười một tiếng, trong lòng đối với thân phận của đối phương lại không nghi ngờ. Tuy nhiên, cứ như vậy đồng ý, khó tránh khỏi có chút quá chân thực. Thế là hắn nói, vậy không nhất thiết phải là ngươi hấp dẫn ngắm bắn, Tiểu Vương kỳ thật cũng có thể. Dứt lời, hắn nhìn về phía đồng đội Tiểu Vương của mình. Mà Tiểu Vương đầu tiên là vô cùng ngạc nhiên, chợt liền vội vàng lắc đầu khoát tay nói, không được, ta không được. Đừng nhìn nhân vật mà ta dấn thân vào cực kỳ cường tráng, nhưng kỳ thật ta trong hiện thực chỉ là một kẻ nhát gan, không chịu được. Quách Ca đột nhiên cảm thấy có chút mất mặt, hắn chỉ là tùy tiện khách khí nói một tiếng, nếu đối phương thật sự có ý này, hắn sẽ lại mở miệng, kể một số khuyết điểm của Tiểu Vương, khiến đối phương lại chủ động gánh vác nguy hiểm, không ngờ, đối phương còn chưa lên tiếng, Tiểu Vương phản ứng lại lớn như vậy. Cũng may, đối phương cũng không có ý định để Tiểu Vương mạo hiểm, lắc đầu nói, không cần. Lần này vô tình đem các ngươi cuốn vào, đã rất có lỗi với các ngươi rồi, loại chuyện này vẫn là ta làm đi, vốn dĩ là ta nên làm. Được, Quách Ca nghe xong, lúc này mới miễn cưỡng đồng ý. Đồng thời, trong lòng hắn ấn tượng với người chơi này rất tốt, là một người chơi rất có trách nhiệm, đáng để kết giao sâu sắc. Ý nghĩ này thoáng qua trong đầu, Quách Ca đầu tiên là nói với Tiểu Vương, lát nữa ngươi nghe lệnh của ta bảo ngươi nằm xuống thì ngươi nằm xuống. Nói xong, hắn lại nói với người chơi đang chạy ở phía trước, đến lúc đó huynh đệ ngươi cứ tiếp tục chạy về phía trước. Đúng rồi, xưng hô thế nào? Người chơi phía trước quay đầu nhìn Quách Ca, định mở miệng tự báo ID, nhưng đột nhiên, sắc mặt hắn đột nhiên thay đổi. Quách Ca và Tiểu Vương thấy thế, trong lòng lập tức thót một cái, vô thức quay đầu nhìn thoáng qua. Tuy nhiên, phía sau họ lại không có gì cả. Thấy cảnh này, Quách Ca lập tức ý thức được không ổn, đáng tiếc, đã muộn. Phập phập, hai tiếng lợi khí đâm vào da thịt truyền đến. Quách Ca và Tiểu Vương chỉ cảm thấy đau nhói ở lưng, một khắc sau, đáy mắt nhao nhao hiện lên tin tức động thái mới. Người chơi tại thế Quách gia bị người chơi Tô Lăng loại bỏ. Người chơi Vương Giả Quy Lai bị người chơi Tô Lăng loại bỏ. Đội ngũ lấy người chơi tại thế Quách gia làm đội trưởng, bị đội ngũ lấy người chơi Tô Lăng làm đội trưởng loại bỏ. Quảng trường trò chơi. Hai vệt sáng trắng lóe lên, thân ảnh của hai người chơi nhất thời xuất hiện. Mà sau khi xuất hiện, hai người chơi này trong nháy mắt chửi ầm lên, phun ra những lời khó nghe. Tô Lăng này thật không phải người, diễn lâu như vậy, lãng phí bao nhiêu tình cảm và tế bào não của ta. Chết tiệt, cuối cùng ta cũng cảm nhận được tâm trạng của những người chơi đăng bài lên án kia. Lúc đầu ta xem những bài viết đó, còn cảm thấy bất quá chỉ là một trò chơi, bị loại bỏ cũng không đến mức tức giận như vậy. Nhưng bây giờ ta hiểu cảm giác của những người chơi kia, tên rác rưởi này, đùa giỡn tình cảm của người khác, dựa vào. Không được, ta không nuốt trôi cục tức này, ta muốn lên diễn đàn đăng bài chửi hắn. Cùng đi, ta cũng đi, tên này thật sự quá kém cỏi. Hai người hùng hổ, nhanh chóng thu hút sự chú ý của những người xung quanh trên quảng trường trò chơi. Tuy nhiên, hai người cũng không ở lại quảng trường trò chơi quá lâu, rất nhanh liền đăng xuất để đăng bài lên án. Trong trò chơi, trên một ngọn núi nhỏ, trong một bụi cỏ, Thời Cảnh từ đầu đến cuối dùng kính viễn vọng quan sát Tô Lăng, khi nhìn thấy trong kính viễn vọng, Tô Lăng chậm rãi rút dao ra khỏi lưng của hai người chơi, sau đó lạnh nhạt rời đi, gã lặng lẽ đặt kính viễn vọng xuống. Quả nhiên vẫn là đâm sau lưng. Cuối cùng đối phương vẫn làm một màn đâm sau lưng. Chỉ bất quá, khác với những bài viết vạch trần trên diễn đàn trước đó, lần này đối phương lại thay đổi mánh khóe. Giả vờ bị truy sát, sau đó chạy đến gần người chơi khác, tiếp đó lôi kéo người chơi khác cùng trốn, tiếp đó giao lưu một phen, rồi tiến hành đâm sau lưng. Mặc dù Thời Cảnh không thể nghe được cuộc giao lưu giữa hai bên, nhưng gã có thể suy luận ra dựa trên bố cục của đối phương. Đối phương để đồng đội đặt súng, sau đó mình diễn vai người chơi bị truy sát, không gì khác ngoài việc lợi dụng những bài viết tiết lộ đồng đội là một thiếu nữ mang súng trên diễn đàn, còn có sự sợ hãi của những người chơi còn lại đối với tin tức đào thải. Nếu gã không đoán sai, tên này chỉ sợ đã nói với hai người chơi kia là đang bị mình truy sát. Nghĩ tới đây, Thời Cảnh không khỏi có chút bội phục đối phương có nhiều mánh khóe. Đồng thời, gã đối với ý định chiêu mộ đối phương cũng không nhịn được có chút do dự. Tên này đâm sau lưng động tác lưu loát như vậy, chẳng lẽ không có gánh nặng trong lòng sao? Nếu thật sự chiêu mộ tên này vào tổ, sau này có khi nào cũng sẽ làm như vậy với mình không? Vẫn là quan sát thêm đã.
Đối với việc lôi kéo Tô Lăng vào tổ sinh ra lo lắng, gần như chỉ dừng lại trong lòng Thời Cảnh trong nháy mắt, sự chú ý của gã rất nhanh liền trở lại trò chơi. Sau khi tận mắt chứng kiến mánh khóe đâm sau lưng của Tô Lăng, nghi ngờ trong lòng Thời Cảnh đối với Tô Lăng cũng hoàn toàn yên tâm. Đối phương xem ra thật sự không phát hiện ra điều gì bất thường, nếu không sẽ không làm ra những mánh khóe như vậy trước mắt gã. Nếu gã thừa cơ đánh lén, nhất định có thể khiến đối phương trộm gà không thành còn mất nắm gạo, thậm chí trực tiếp bị loại khỏi trận trò chơi này. Mà trước đó gã cũng không gặp qua Tô Lăng, đối phương căn bản không thể biết ý tưởng chân thật của gã khi chơi trò chơi siêu duy sát này. Nói theo góc độ của người chơi, chỉ có trong tình huống tin chắc an toàn mới có thể áp dụng hành động như vậy. Nếu xung quanh có đội người chơi có thể uy hiếp được mình, làm như vậy rất dễ bị đánh lén từ phía sau. Nghĩ tới đây, Thời Cảnh lập tức nắm chắc thêm mấy phần đối với trận trò chơi này. Tuy nhiên, xuất phát từ sự cẩn thận, gã không lập tức rời đi, tiếp tục nằm trong bụi cỏ, quan sát tình huống bên phía Tô Lăng. Còn lại một đội, cứ để đến vòng chung kết rồi giải quyết, nếu không sẽ quá rõ ràng. Nhìn hai thi thể trên mặt đất, Tô Lăng vừa lạnh nhạt lục soát thánh vật mà đối phương mang theo, vừa suy nghĩ trong lòng. Có Thời Cảnh ở một bên thăm dò, hắn đi Kempasi tìm những lính đánh thuê, mạo hiểm giả kia nói chuyện phiếm, tìm thấy một đội người chơi còn có thể hiểu được, nhưng nếu lại tìm thấy một đội nữa, vậy thì có chút kỳ quái. Còn lại là giai đoạn sau của trận trò chơi này, đội người chơi có thể sống sót đều không phải là trình độ bình thường. Cho nên, đội người chơi còn lại vẫn là để đến vòng chung kết rồi giải quyết thì tương đối tốt hơn. Nghĩ đến đây, Tô Lăng không nghĩ nhiều nữa, sau khi lục soát thánh vật mang theo trên người đội người chơi cấp B bị loại bỏ này, hắn liền quay trở lại điểm cao nơi Trần Toa Toa đặt súng. Thế nào? Biểu hiện của em lần này thế nào? Khi Tô Lăng trở lại điểm cao, Trần Toa Toa tay phải đặt súng ngắm sang một bên, tay trái chống nạnh cười hì hì hỏi. Giống như một đứa trẻ đang chờ được khen ngợi. Sau khi hai người chơi kia bị loại bỏ, tin tức đào thải hiện lên ở đáy mắt, Trần Toa Toa liền ngừng nổ súng. Cô khi tiến vào trạng thái diễn kịch, dường như cũng thông minh hơn một chút, Tô Lăng còn tưởng rằng cô sẽ ngốc nghếch tiếp tục nổ súng về phía hắn, kết quả là không có. Không tệ, mặc dù kỹ năng bắn rất kém, nhưng rất chân thành, cũng thành công lừa gạt hai người chơi kia. Thấy đối phương vẻ mặt cầu khen ngợi, Tô Lăng không tiếc lời tán thán. Mà Trần Toa Toa nhận được lời khen, lập tức thỏa mãn. Sau đó, cô nhăn mày, bắt đầu hoạt động cánh tay chỉ có một điểm thuộc tính của cô, lại chưa từng sử dụng súng ngắm, sau khi liên tục nổ súng một trận, vừa chua vừa đau. Tô Lăng thấy thế, liền nhận lấy súng ngắm, nói, vất vả rồi, anh làm cho. Cảm ơn ông chủ. Trần Toa Toa lại được ấm lòng, cảm kích nói cảm ơn. Kỳ thật đây chỉ là việc nhỏ không có ý nghĩa, nhưng con người lại sợ tự mình suy diễn. Cũng có biểu hiện xuất sắc trước đó của Tô Lăng, lại thêm sự nắm bắt cảm xúc sau đó, Trần Toa Toa đã có bộ lọc đối với Tô Lăng. Tô Lăng thấy thế, cũng không nói gì, đây vốn là hiệu quả bồi dưỡng tình cảm mà hắn muốn. Sau đó, hai người liền từ sườn dốc xuống đường lớn, lại lên xe ngựa, rồi quay trở lại thành Kempasi theo đường cũ. Thời Cảnh đang bí mật ẩn nấp trong bụi cỏ ở nơi xa thấy thế, lập tức hiểu rõ Tô Lăng đây là muốn quay về thành Kempasi, liền cũng vội vàng đứng dậy, quay trở lại thành Kempasi với tốc độ nhanh nhất. Khi hắn trở lại thành Kempasi, trở lại Thánh Bảo một hồi, Tô Lăng và Trần Toa Toa cũng đã đáp xe ngựa trở về. Sau đó, Tô Lăng không tiếp tục trì hoãn, trực tiếp lái xe ngựa đi vào Thánh Bảo, để Thánh Đình kỵ sĩ thủ vệ Thánh Bảo truyền lời cho Thời Cảnh, bày tỏ đã chuẩn bị sẵn sàng, muốn xuất phát đi Thánh Đình thành. Mà Thời Cảnh đã sớm chờ đợi, đích thân đi xuống, mặt không đỏ hơi thở không gấp, phảng phất như căn bản chưa từng theo dõi Tô Lăng, cười nói với Tô Lăng, hai vị dũng giả nếu đã chuẩn bị kỹ càng, vậy thì ngày mai chúng ta lên đường. Sau khi Tô Lăng và Trần Toa Toa rời thành để mai phục đội người chơi cấp B kia, rồi trở về, ngày đã quá trưa. Bởi vậy, nghe Thời Cảnh nói xong, Tô Lăng cũng không có ý kiến gì. Trần Toa Toa thì có chút không hiểu rõ tình hình, cô đã đăng xuất 7-8 ngày, không biết Tô Lăng đã làm gì trong thời gian đó. Tuy nhiên, sau khi bị Tô Lăng thuần hóa, cô cũng không hỏi nhiều. Sau khi rời khỏi Thánh Bảo, Tô Lăng và Trần Toa Toa lại trở về nhà trọ, chờ đợi ngày mai đến. Trong thời gian này, Tô Lăng cũng kể cho Trần Toa Toa nghe những chuyện đã xảy ra trong 7-8 ngày qua. Đương nhiên, hắn không vạch trần thân phận của Thời Cảnh, nếu không Trần Toa Toa chắc chắn sẽ bộc lộ ra sự khác thường bị đối phương phát hiện. Hắn kể một phiên bản bình thường về việc Thánh Đình kỵ sĩ tiếp ứng và quyết định hộ tống dũng giả đến Thánh Đình thành. Trần Toa Toa nghe xong cũng không nghi ngờ gì. Một đêm không có chuyện gì xảy ra. Sáng sớm hôm sau, Thời Cảnh giống như một NPC hợp cách, đến trước cửa nhà trọ nơi Tô Lăng và Trần Toa Toa ở, chờ xuất phát và gọi hai người. Tuy nhiên, khác với việc toàn thành Thánh Đình kỵ sĩ nghênh đón lúc trước, lần này chỉ dẫn theo hai Thánh Đình kỵ sĩ. Hai vị dũng giả, xin thứ lỗi ta không thể mang theo cả đội Thánh Đình kỵ sĩ hộ tống, dù sao Kempasi cũng cần Thánh Đình kỵ sĩ bảo vệ. Khi Tô Lăng và Trần Toa Toa thu dọn xong, đi ra khỏi nhà trọ, Thời Cảnh cười chủ động nói. Gã diễn xuất giống như một NPC thật sự, ban đầu gã và hai Thánh Đình kỵ sĩ khác đều cưỡi ngựa, sau khi Tô Lăng và Trần Toa Toa ra ngoài, ba người đặc biệt xuống ngựa để thể hiện phong độ thân sĩ. Nếu không phải đã sớm biết thân phận của đối phương, Tô Lăng chỉ sợ sẽ không nghi ngờ. Không có việc gì, Vây Môn đội trưởng chịu hộ tống chúng ta,
Chúng ta đã vô cùng cảm kích. Tô Lăng cũng khách khí phối hợp diễn xuất. Sau khi khách sáo một phen, Tô Lăng và Trần Toa Toa lên xe ngựa, sau đó Thời Cảnh dẫn theo hai thánh đình kỵ sĩ khác cùng cưỡi ngựa, bảo vệ ở 3 vị trí xung quanh xe ngựa của Tô Lăng, cùng rời khỏi thành Kempasi. Bởi vì tòa thành phố tiếp theo chính là Thánh Đình Thành, nơi có Thánh Đình Thần Điện, dọc đường không gặp phải cường đạo nào. Cả đường đi bình yên, vào hoàng hôn cùng ngày, đoàn người thuận lợi đến Thánh Đình Thành. Thánh Đình Thành khác hẳn với những thành phố mà Tô Lăng đã đi qua. Đây là một tòa thành phố không có tường thành. Không có tường thành, cũng không có cửa thành, càng không có quan trị an trấn giữ cửa thành. Nhìn qua, tràn ngập các loại kiến trúc tháp nhọn phong cách Gothic, còn có không ít người đang ngồi thiền. Ở trung tâm của tòa thành này, càng là sừng sững một ngọn núi cao xanh biếc. Ngọn núi cao xanh biếc bị một tầng sương mù bao phủ, phảng phất như khoác lên ngọn núi một tấm lụa mỏng, có một loại cảm giác mông lung phiêu diêu. Mà Tô Lăng có thể phân biệt đây là Thánh Đình Thành là bởi vì bọn họ gặp một tấm bia đá, trên tấm bia đá viết 3 chữ Thánh Đình Thành. Tuy nhiên, so với kiến trúc kỳ dị của Thánh Đình Thành, điều Tô Lăng cảm thấy kỳ quái hơn là một chuyện khác. Đó là, khi hắn tiến vào phạm vi của tòa thành Thánh Đình Thành này, năng lực bản thân toàn chi của hắn không nhận được bất kỳ nhắc nhở quy tắc bí ẩn nào. Nói cách khác, đây là một tòa thành phố không bị quy tắc bí ẩn bao phủ. Thành phố bên ngoài bị các loại quy tắc bí ẩn bao phủ, người vi phạm sẽ chết, nơi này lại không có quy tắc bí ẩn. Tô Lăng vẻ mặt như có điều suy nghĩ, quả nhiên kẻ đặt ra quy tắc không bị quy tắc ràng buộc. Hắn đã xem qua lịch sử của thế giới này và lịch sử phát triển của Thánh Đình ở thành Kempasi. Quy tắc bí ẩn của những thành phố kia đều bắt nguồn từ Thánh Đình Thần Điện. Nhưng Thánh Đình Thành nơi có Thánh Đình Thần Điện lại không có bất kỳ quy tắc bí ẩn nào, điều này rất chân thực. Các ngươi là ai? Mặc dù không có cửa thành, cũng không có quan trị an canh giữ cửa thành, nhưng khi đoàn người đến gần Thánh Đình Thành, trong số những người đang ngồi thiền gần đó, có một người ngồi xếp bằng trên đài cao chậm rãi mở mắt ra, nhìn về phía bên này, mở miệng hỏi. Người này cách Tô Lăng và những người khác khoảng mấy chục mét, nhưng khi mở miệng, âm thanh lại phi thường vang dội, khiến Tô Lăng và đoàn người ở ngoài mấy chục mét đều nghe rõ. Nhìn từ điểm này, thuộc tính cơ thể của người này tuyệt đối không thấp. Mà ngay khi người này nhìn về phía bên này, hỏi thăm Tô Lăng và những người khác, trong đầu Tô Lăng cũng trong nháy mắt hiện lên một đoạn tin nhắn văn bản phản hồi. Ký chủ nhận được sự chú ý của Angus Taylor, hai bên có liên quan, thông tin cuộc đời của Angus Taylor tự động sao chép, đã cập nhật xong. Angus Taylor, nam, da trắng, năm nay 53 tuổi, người thành Rojahi, nghề nghiệp đạo sư Thánh Đình kỵ sĩ tam giai. Đang chất vấn, người này cũng đang quan sát đoàn người Tô Lăng, thế là liền có liên quan với Tô Lăng, bị năng lực bản thân toàn chi phản hồi thông tin kinh nghiệm sống. Nhìn thông tin kinh nghiệm sống của đối phương, Tô Lăng không khỏi hơi kinh ngạc. Người này lại là một đạo sư Thánh Đình kỵ sĩ tam giai. Cho dù Tô Lăng đã sớm nhìn trộm được từ thông tin kinh nghiệm sống của những Thánh Đình kỵ sĩ nhất nhị giai bên ngoài kia, rằng đạo sư Thánh Đình kỵ sĩ tam giai bình thường đều ở trong Thánh Đình Thành, nhưng nhanh như vậy đã gặp được vẫn có chút vượt quá dự đoán của hắn. Lúc này, hắn cũng không quan tâm đến bên ngoài, bắt đầu xem xét kỹ lưỡng thông tin kinh nghiệm sống của đối phương, dù sao có Thời Cảnh giao lưu với đối phương. Rất nhanh, Tô Lăng liền nhìn trộm được bí mật thứ hai mà hắn muốn biết trong trận trò chơi này từ thông tin kinh nghiệm sống của người này, bí mật của quả thánh vật. Trước đó, hắn chỉ biết là quả thánh vật cần dùng thánh thủy của thánh chỉ của Thánh Đình Thần Điện để hóa giải vỏ quả, sau đó ngâm mình trong đó, hấp thu năng lượng ẩn chứa trong quả. Nhưng đây chỉ là phương pháp sử dụng quả thánh vật, nhưng nguồn gốc của quả thánh vật rốt cuộc là gì, nơi nào có càng nhiều quả thánh vật lại hoàn toàn không biết. Nhưng sau khi nhìn trộm thông tin kinh nghiệm sống của đạo sư Thánh Đình kỵ sĩ tam giai Angus Taylor này, hắn rốt cục đã biết được bí mật này. Lại là như vậy. Hóa ra, quả thánh vật bắt nguồn từ bên ngoài mỗi tòa thành phố có quy tắc bí ẩn bao phủ. Quy tắc bí ẩn của mỗi tòa thành phố không chỉ là để ước thúc mọi người sống trong thành phố đó, đồng thời cũng biến thành phố đó thành mảnh đất cung cấp quả thánh vật trưởng thành. Trong hoàn cảnh có phẩm chất tốt đẹp tuyệt đối, quả thánh vật mới có thể thuận lợi sinh trưởng. Mà mỗi năm, Thánh Đình Thần Điện đều sẽ phái người đi thu thập những quả thánh vật đã thuận lợi sinh trưởng trong hoàn cảnh mà mọi người tuân thủ phẩm chất tốt đẹp này. Sau đó hộ tống về Thánh Đình Thần Điện cất giữ, để cung cấp cho quân dự bị Thánh Đình kỵ sĩ sau này sử dụng. Bây giờ, trong kho thánh của Thánh Đình Thần Điện, kỳ thật có số lượng không ít quả thánh vật tồn kho. Chỉ bất quá, năm nay không biết xảy ra chuyện gì, giáo hoàng lại hạ một mệnh lệnh, để người được phái đi thu thập quả thánh vật, nhất định phải ủy thác nhà thông thái hộ tống thánh vật trở về. Ngoài ra, ngoài những điều này, Tô Lăng còn nhìn thấy từ thông tin kinh nghiệm sống của Angus Taylor, hóa ra ngâm quả thánh vật để tăng thuộc tính, một quả chỉ có thể tăng một điểm thuộc tính. Quân dự bị Thánh Đình kỵ sĩ lần đầu tiên ngâm, lần lượt cần mỗi loại quả lực lượng, nhanh nhẹn, thể năng, trí tuệ một quả. Mà sau khi thăng cấp Thánh Đình kỵ sĩ nhất giai, các thuộc tính cơ thể từ 1 biến thành 2, như vậy để thăng cấp Thánh Đình kỵ sĩ nhị giai, cần phải ngâm thánh chỉ, cần hóa giải mỗi loại quả lực lượng, nhanh nhẹn, thể năng, trí tuệ 2 quả. Bởi vì từ 2 thăng cấp đến 4 là 2 điểm thuộc tính. Cứ như vậy suy ra, nếu muốn thăng cấp Thánh Đình kỵ sĩ tam giai, cần mỗi loại quả 4 quả. Ngoài ra, mỗi lần ngâm, cực hạn chính là gấp đôi giá trị thuộc tính cơ thể. Vượt qua cực hạn này, cơ thể sẽ có nguy cơ mất kiểm soát.
Đây chính là tất cả bí mật liên quan đến quả thánh vật trong thông tin kinh nghiệm sống của đạo sư Thánh đình kỵ sĩ tam giai Angus Taylor này. Xem xong, Tô Lăng lập tức có phương hướng để thu hoạch càng nhiều quả thánh vật. Đồng thời, Tô Lăng cũng chú ý tới, bọn họ sở dĩ có thể được ủy thác hộ tống quả thánh vật, lại là do giáo hoàng của Thánh đình thần điện hạ lệnh. Điều này rất kỳ quái. Chẳng lẽ không phải là trò chơi siêu duy sát này giở trò quỷ sao? Sao lại biến thành giáo hoàng của thế giới này ra lệnh? Trong đó rốt cuộc lại có điều kỳ quặc gì? Trong lúc nhất thời, Tô Lăng không khỏi cau mày. Tuy nhiên, hắn rất nhanh liền thả lỏng lông mày, cũng không nghĩ quá sâu. Bởi vì việc này, kỳ thật cũng rất dễ giải quyết, chỉ cần hắn đi gặp vị giáo hoàng kia một lần, hẳn là có thể biết được nguyên nhân. Vậy nên, hắn nhanh chóng chuyển sự chú ý trở lại việc tăng cường thuộc tính bản thân. Mỗi lần ngâm, cực hạn là gấp đôi giá trị thuộc tính cơ thể, vượt qua cực hạn này sẽ có nguy cơ mất kiểm soát, điều này có nghĩa là giá trị thuộc tính lực lượng, nhanh nhẹn, thể năng của ta là 10, chỉ có thể hóa giải 10 quả lực lượng và nhanh nhẹn để ngâm, nếu không sẽ có nguy cơ mất kiểm soát. Không biết mất kiểm soát này có ý gì? Nghĩ tới đây, Tô Lăng không khỏi lại nhíu mày. Trong thông tin kinh nghiệm sống của Thánh đình kỵ sĩ tam giai tên Angus Taylor này, Tô Lăng không nhìn thấy thông tin liên quan đến mất kiểm soát. Cũng ngay lúc Tô Lăng cẩn thận xem xét thông tin kinh nghiệm sống chi tiết của Angus Taylor, suy nghĩ về mệnh lệnh của giáo hoàng, sự mất kiểm soát và những thông tin kỳ quái và khó hiểu mà hắn cảm thấy. Bên ngoài, thời cảnh giả mạo đội trưởng Thánh đình kỵ sĩ Jaemon Varro cũng đã giải thích mục đích đến với Angus Taylor, cũng nhìn về phía Tô Lăng, cười nói: "Hai vị dũng giả, ta giới thiệu cho các ngươi một chút, vị này là đạo sư Thánh đình kỵ sĩ tam giai của Thánh đình chúng ta, Angus Taylor, các ngươi cũng có thể gọi là Taylor lão sư." Taylor lão sư. Nghe thời cảnh chào hỏi, Tô Lăng liền nghe lời gọi một tiếng. Hiện tại thời cảnh đóng vai là thổ dân Thánh đình kỵ sĩ của thế giới này, với tư cách là người chơi, tự nhiên tốt nhất là thuận theo ý của đối phương để lấy lòng. Nghe Tô Lăng gọi, Trần Toa Toa cũng đi theo gọi một tiếng, Taylor lão sư. Thánh đình kỵ sĩ tam giai tên Angus Taylor kia, trong khi giao lưu với thời cảnh đã hiểu mục đích đến của mấy người, đánh giá Tô Lăng và Trần Toa Toa, hai vị dũng giả này từ trên xuống dưới, liền nhắm mắt lại, đồng thời nói: "Các ngươi tự mình đi tìm Brun dưới chân Thánh đình Sơn đi, hắn là người tổng phụ trách tiếp nhận thánh quả năm nay." Khi lão vừa nói, những người đang ngồi trên mặt đất gần đó cũng nhìn về phía bên này vì lời nói của lão. Thời cảnh đóng vai Thánh đình kỵ sĩ nhị giai Jaemon Varro vẻ mặt tự nhiên, không thèm để ý chút nào đến ánh mắt xung quanh. Ngược lại hai thánh đình kỵ sĩ mà gã mang đến có chút không được tự nhiên khi bị nhiều người nhìn như vậy. Đáng lẽ đây là hiện tượng không nên có, dù sao khi ở thành Kempasi, thánh đình kỵ sĩ xử lý các loại sự vật cũng sẽ bị công chúng chú ý. Tuy nhiên, nơi này là thánh đình thành, những người có thể ở lại đây không phải là thánh đình kỵ sĩ các cấp bậc thì chính là quân dự bị thánh đình kỵ sĩ. Hai thánh đình kỵ sĩ mà thời cảnh mang đến cũng xuất thân từ nơi này, từng huấn luyện ở đây, nơi này có đạo sư đã huấn luyện họ, trong lòng vẫn còn có bóng mờ với đạo sư lúc trước. Cho nên, về mặt tâm lý, ít nhiều có chút không được tự nhiên. Tô Lăng thì hoàn toàn khác. Khi những người này nhìn hắn, trong đầu hắn không ngừng phản hồi từng tin nhắn văn bản. Ký chủ nhận được sự chú ý của Tom Nook, hai bên có liên quan, thông tin cuộc đời của Tom Nook tự động sao chép, đã cập nhật xong. Ký chủ nhận được sự chú ý của Jerry Lawrence, hai bên có liên quan, thông tin cuộc đời của Angus Taylor tự động sao chép, đã cập nhật xong. Từng thông tin kinh nghiệm sống không ngừng xuất hiện trong đầu Tô Lăng, khiến Tô Lăng có chút không kịp ứng phó. Từ những tin nhắn văn bản này, Tô Lăng tìm được cuộc đời của những người này, cũng hiểu được các loại bí mật và cấp độ thực lực của những người này. Loại cảm giác nắm trong tay tất cả thông tin của mọi người này, rất khó khiến Tô Lăng sinh ra tâm lý không được tự nhiên. Ngược lại, còn khiến hắn sinh ra một loại tâm lý cao cao tại thượng bao quát chúng sinh. Tuy nhiên, Tô Lăng ngược lại cũng không vì vậy mà mê muội, dù sao thuộc tính cơ thể của hắn còn chưa đến mức có thể khiến tâm lý hắn bành trướng. "Được, cảm ơn lão sư." Thời cảnh nghe đạo sư Thánh đình kỵ sĩ tam giai kia nói xong, lễ phép nói cảm ơn một tiếng, sau đó xoay người xuống ngựa. Hai thánh đình kỵ sĩ khác thấy thế, cũng cùng xuống ngựa. Đến thánh đình thành, đây là lễ nghi cơ bản với tư cách là thánh đình kỵ sĩ, không được cưỡi ngựa trong thành. Thời cảnh trong những ngày ở thành Kempasi đã làm đủ bài tập, thông qua tra tư liệu, nói chuyện phiếm, dẫn dắt bằng lời nói và các phương pháp nói bóng nói gió khác, nghiễm nhiên đã trở thành một thánh đình kỵ sĩ hợp cách. Tô Lăng dùng năng lực bản thân toàn chi quan sát toàn bộ quá trình, cũng hiểu biết những lễ nghi này, bất quá hắn cũng không cần tuân thủ, dù sao thân phận của hắn không phải là thánh đình kỵ sĩ. Rất nhanh, đoàn người liền tiến vào trong thánh đình thành, đi sâu vào, hướng về ngọn núi mông lung hơi nước bao phủ ở trung tâm thành phố mà đi. Ven đường, Tô Lăng quan sát xung quanh, phát hiện thánh đình thành không có quan trị an. Tuy nhiên, ngẫm lại cũng bình thường, tất cả đều là thánh đình kỵ sĩ, tự nhiên không cần quan trị an. Mà ngoài việc không có quan trị an, các hoạt động vận hành thành phố khác nhau trong thánh đình thành đều do quân dự bị thánh đình kỵ sĩ hoặc là thánh đình kỵ sĩ nhất giai hoàn thành. Những thánh đình kỵ sĩ nhất giai hoặc là thánh đình kỵ sĩ nhị giai lưu lại thánh đình thành này, Tô Lăng nhìn trộm được từ thông tin kinh nghiệm sống của những người này. Những người này đến từ các tòa thành phố, đều là đã tiêu hóa hoàn toàn quả thánh vật, tích lũy đủ công huân,
đến đây để tiếp nhận lần tắm rửa thánh chỉ thứ hai hoặc thứ ba, tăng cấp bậc. Con đường thánh đình kỵ sĩ này nghiễm nhiên có một trật tự thăng cấp nghiêm ngặt. Tuy nhiên, cái gọi là tiêu hóa quả thánh vật này khiến Tô Lăng có chút nhíu mày. Những quả thánh vật này ẩn chứa năng lượng lại cần tiêu hóa xong mới có thể có tư cách ngâm lần tiếp theo. Khi còn là thánh đình kỵ sĩ nhất giai thì không sao, sau khi ngâm thánh chỉ, các thuộc tính đều có thể được tăng lên trung bình. Nhưng bắt đầu từ thánh đình kỵ sĩ nhị giai, dường như thánh đình kỵ sĩ liền có khuynh hướng. Có một số thánh đình kỵ sĩ nhị giai am hiểu lực lượng, đến thánh đình thành chỉ vì ngâm lực lượng chi trì để tăng cường lực lượng bản thân. Có một số thì am hiểu tốc độ nhanh nhẹn, mục đích là vì ngâm nhanh nhẹn chi trì. Còn có am hiểu thể năng, am hiểu trí tuệ, vân vân. Không phải tất cả thánh đình kỵ sĩ nhị giai đến đây đều vì tăng lên tất cả thuộc tính, cơ bản đều là vì một thuộc tính nào đó mà đến, chỉ có rất ít là đến để nâng cao hai loại thuộc tính. Mà tăng lên ba loại, Tô Lăng đi cùng một đường, phàm là đã nhìn qua, thánh đình kỵ sĩ có liên quan với hắn, một người cũng không có. Về phần tiêu chuẩn phán đoán những thánh đình kỵ sĩ nhị giai này có tiêu hóa xong năng lượng ẩn chứa trong quả thánh vật hay không, thì là tương ứng. Khảo hạch lực lượng, khảo hạch nhanh nhẹn, khảo hạch thể năng, khảo hạch trí tuệ, tổng cộng có 4 loại. Trong đó, khảo hạch lực lượng, khảo hạch nhanh nhẹn, khảo hạch thể năng, ba loại này cũng không sao, đều liên quan đến phương diện cơ thể. Nhưng khảo hạch trí tuệ lại là làm bài kiểm tra. Điều này khiến Tô Lăng hơi kinh ngạc, lại cảm thấy có chút buồn cười, đồng thời lại hơi nghi hoặc. Làm bài kiểm tra, nghiêm túc sao? Nếu đây chỉ là một trò chơi phổ thông, Tô Lăng có thể sẽ cảm thấy là trò đùa của người lên kế hoạch trò chơi. Nhưng hắn đã tiếp xúc đến một chút chân tướng, cảm thấy sự việc có thể không đơn giản như vậy. Tuy nhiên, Tô Lăng không biểu hiện ra ngoài. Bởi vì đây đều là hiện tượng mà hắn nhìn thấy thông qua bản thân toàn chi nhìn trộm thông tin kinh nghiệm sống của thánh đình kỵ sĩ gặp ven đường. Bề ngoài, hắn cười đi theo thời cảnh, cùng đi về phía ngọn núi ở trung tâm thánh đình thành. Ngọn núi này nhìn như rất gần, nhưng lại không gần. Đoàn người đi khoảng 30-40 phút, cuối cùng mới đến chân núi. Mà ở chân núi, khác với bên ngoài không có tường thành cửa thành và lính gác, nơi này có người trấn giữ giao lộ lên núi. Dừng lại, các ngươi là ai? Một tráng hán khôi ngô mặc khôi giáp bạc bao phủ toàn thân, đứng thẳng ở giao lộ lên núi. Hai tay đan 5 ngón tay vào nhau đặt trước người, dưới hai bàn tay đan vào nhau là một thanh kiếm sắt to và nặng. Khi nhìn thấy Tô Lăng, thời cảnh và những người khác đi về phía bên này, tráng hán lập tức lớn tiếng quát hỏi: "Vị đạo sư này, chúng ta là thánh đình kỵ sĩ của thành Kempasi, hộ tống hai vị dũng giả áp giải thánh vật đến gặp đạo sư Brun." Thời cảnh vừa cười vừa nói: "Có thể nhậm chức thánh đình kỵ sĩ ở thánh đình thành, cơ bản đều là thánh đình kỵ sĩ tam giai." Bởi vậy, thời cảnh đã sớm tìm hiểu rõ điểm này, mở miệng liền xưng hô một tiếng đạo sư. Thánh đình kỵ sĩ canh giữ núi kia nghe xong, chậm rãi quay đầu, hướng về phía một tòa nhà tháp nhọn dưới chân núi bỗng nhiên hét lớn một tiếng, "Bren!" Tiếng hét lớn này lập tức chấn động đến bụi đất tản mát xung quanh các tòa nhà, cũng thu hút không ít người xung quanh nhìn về phía bên này. Thuộc tính cơ thể của thánh đình kỵ sĩ tam giai cao nhất đã đạt đến 8, đây là tương đương với trình độ của người chơi cấp A, dung tích phổi tự nhiên phi thường kinh người. Mà ngay khi thánh đình kỵ sĩ tam giai này hét lớn xong, một bóng người mạnh mẽ nhanh chóng từ đằng xa nhảy vọt trên nóc nhà xung quanh, chạy đến bên này. Không lâu sau, bóng người này liền chạy đến bên này, đứng trên nóc một tòa nhà, nói với thánh đình kỵ sĩ mặc giáp bạc kia, "Leo, chuyện gì?" "Tìm ngươi." Thánh đình kỵ sĩ tam gia tên Leo, toàn thân bao phủ giáp bạc, quay đầu nhìn Tô Lăng, thời cảnh và những người khác, ồm ồm nói. Nghe vậy, Brun đang đứng trên nóc nhà lúc này mới nhìn về phía Tô Lăng và những người khác. Sau đó, hắn chỉ quan sát một lát, liền khóa ánh mắt vào Tô Lăng, hỏi: "Dũng giả hộ tống thánh vật?" "Vâng." Tô Lăng có chút kinh ngạc, sau đó gật đầu. Phảng phất như nhìn ra sự kinh ngạc của Tô Lăng, Brun đang đứng trên nóc nhà cười nói: "Không cần kinh ngạc, bởi vì ta nhận mệnh lệnh của giáo hoàng đại nhân, phụ trách sự việc thánh vật năm nay, các ngươi không phải thánh đình kỵ sĩ, mà lại cố ý đến tìm ta, chắc chắn chỉ có chuyện quả thánh vật." Dứt lời, hắn nhảy lên, từ nóc nhà nhảy xuống đường. So với Leo canh giữ núi, Brun có dáng người hơi gầy, trên người cũng chỉ mặc một bộ quần áo màu nâu sẫm tùy ý. Ngoài ra, bề ngoài nhìn có vẻ mới hơn 30 tuổi, nhưng Tô Lăng đã có liên quan, nhìn trộm thông tin kinh nghiệm sống của đối phương, lại biết đối phương kỳ thật đã gần 60 tuổi. "Thánh vật là giao cho ngài sao?" Sau khi Brun nhảy xuống từ nóc nhà, Tô Lăng ngây thơ phảng phất như không biết quá trình nhiệm vụ tiếp theo, mở miệng hỏi. Brun lại lắc đầu, nói: "Là giao cho ta, nhưng không phải bây giờ. Đợi tất cả những người hộ tống thánh vật đến đông đủ, sẽ cùng nhau giao cho ta. Trong thời gian này các ngươi cứ tùy tiện tìm phòng trống mà ở lại. Yên tâm, nơi này rất nhiều phòng trống, các ngươi ở lại chính là nơi ở tạm thời của các ngươi. Về phần ăn, mỗi ngày đến tiệm cơm gần đó ăn cơm là được, ở đó mỗi ngày đều sẽ có quân dự bị cung cấp đồ ăn phong phú." "Vậy nếu có những người khác không đến thì sao?" Tô Lăng vẻ mặt không chút thay đổi hỏi. Brun nghe vậy, nhìn chằm chằm Tô Lăng một chút, sau đó từ tốn nói: "Lần này hộ tống thánh vật tổng cộng có 40 kiện, ta chỉ nhìn tổng số lượng thánh vật, số lượng đủ là được, về phần người hộ tống có đến hay không không quan trọng." "Thì ra là thế, được." Tô Lăng nghe xong,
như có điều suy nghĩ gật đầu. Khi Tô Lăng và Brun nói chuyện, Thời Cảnh giả trang Raymond Varro liền ở bên cạnh duy trì nụ cười, tận tâm đóng vai một NPC hợp cách. Sau đó, Tô Lăng lại hỏi Brun một số vấn đề mà người chơi nên hỏi, Brun thì trả lời một cách có chọn lọc. Rất nhanh, cuộc giao lưu giữa Tô Lăng và Brun liền kết thúc. Brun giống như lúc đến, thân hình tung người nhảy lên mái nhà, nhanh chóng rời đi. Mà Tô Lăng sau khi kết thúc giao lưu, ánh mắt liền nhìn về phía Thời Cảnh, hỏi, Raymond đội trưởng, cảm ơn ngài đã hộ tống một đường, tiếp theo ta và trợ lý của ta sẽ ở lại gần đây, các người có tính toán gì? Đã muộn như vậy, không bằng nghỉ ngơi một đêm trước. Thời Cảnh nghe xong, cười trả lời, hai vị dũng giả không cần khách khí, có thể hộ tống là vinh hạnh của ta, mong sau này may mắn sẽ luôn đồng hành cùng. Còn chúng ta, bây giờ trời quả thực đã bắt đầu tối, hẳn là sẽ ở lại Thánh Đình Thành một đêm rồi mới đi. Đã như vậy, vậy không bằng cùng ở lại. Tô Lăng không chút thay đổi đề nghị. Thời Cảnh thấy thế, trong lòng cười một tiếng, đối phương đây là muốn lợi dụng gã đóng vai Thánh Đình kỵ sĩ để tăng cường lực lượng cho đội ngũ cho việc tranh đoạt quả thánh vật với người chơi khác sau này sao? Tâm tư này, tự nhiên không qua mắt được gã. Gã tin tưởng, cho dù đến ngày mai, đối phương cũng sẽ kiếm cớ để gã tiếp tục ở lại. Mà đây cũng chính là kết quả mà gã mong muốn. Vì thế, gã còn cố ý sắp xếp thời gian xuất phát vào ngày hôm sau, chính là đã tính toán tốt thời gian. Nhìn như là Tô Lăng đang nắm giữ chủ động, thực ra điều kiện đều là do gã không chút thay đổi tạo ra. Nghĩ đến đây, Thời Cảnh trong lòng rất hài lòng với bố cục lần này của mình. Đương nhiên, bề ngoài, gã ra vẻ trầm tư, suy nghĩ một lát, lúc này mới gật đầu đồng ý, cũng được. Tốt, Tô Lăng nghe hắn trả lời xong, không chút thay đổi gật đầu. Thời Cảnh nhìn thấy ở đáy mắt, chỉ cảm thấy đối phương đoán chừng trong lòng vui như điên, nhưng lại cố tỏ ra bình tĩnh, không khỏi cảm thấy buồn cười. Nhưng trên thực tế, Tô Lăng vẫn luôn phối hợp với Thời Cảnh diễn kịch, cũng cảm thấy Thời Cảnh ra vẻ nắm chắc thắng lợi trong tay rất buồn cười. Hai người liền trong cảm giác chế nhạo lẫn nhau như vậy, bắt đầu tìm kiếm nơi ở thích hợp xung quanh. Loại bỏ những căn phòng đã có người ở, sau đó Tô Lăng còn suy nghĩ tìm phòng theo điều kiện của người chơi, cuối cùng, hắn tìm được một căn phòng có tính ẩn nấp khá mạnh. Mà điểm này cũng không gây ra nghi ngờ của Thời Cảnh. Tuy nhiên, khi mọi người tìm xong phòng, lại chia phòng xong, trời đã tối hẳn. Cùng với màn đêm buông xuống, khắp nơi trong Thánh Đình Thành giấy lên ánh lửa. Trên Thánh Đình Sơn ở trong thành phố, các giao lộ lên núi cũng đốt lên từng đống lửa, chiếu sáng con đường lên núi của Thánh Đình Sơn. Tuy nhiên, so với ban ngày, ánh sáng tự nhiên kém hơn rất nhiều. Ông chủ, tòa thành này có cấm kỵ gì không? Tiếp theo chúng ta làm thế nào? Sau khi phân chia phòng xong, Trần Toa Toa một ngày không nói gì, đi vào phòng của Tô Lăng, như trước đó lệ cũ hỏi thăm Tô Lăng. Tô Lăng liền tùy tiện bịa ra một số suy đoán về cấm kỵ của Thánh Đình Thành và kế hoạch, khiến Trần Toa Toa tin tưởng. Đợi đuổi Trần Toa Toa về phòng xong, Tô Lăng giống như người bình thường của thế giới này, ngồi vào sau đêm dài, lên giường chuẩn bị nghỉ ngơi. Cũng ngay khi hắn nằm xuống tắt đèn không lâu, đột nhiên từng tiếng cốc cốc cốc. Cửa phòng của hắn bị gõ nhẹ. Đến rồi. Nằm trên giường, nhưng lại mở to mắt, Tô Lăng nhếch miệng mỉm cười, nhưng rất nhanh liền khôi phục như thường. Ai vậy? Hắn đầu tiên là nhỏ giọng hỏi một tiếng, sau đó chậm chạp mặc quần áo đứng dậy. Là ta. Ngoài cửa, một giọng nói nhỏ nhẹ, Raymond. Sau khi giọng nói ngoài cửa trả lời xong, Tô Lăng cũng đứng dậy thắp đèn, sau đó trở lại trước cửa, mở cửa phòng ra. Cửa phòng mở ra, liền thấy Thời Cảnh đang giả trang thành Raymond Varro đứng ở ngoài cửa, vẻ mặt nghiêm trọng. Raymond đội trưởng, thế nào? Tô Lăng nhìn Thời Cảnh vẻ mặt nghiêm trọng, vẻ mặt nghi hoặc hỏi. Thời Cảnh thì dựng thẳng ngón tay lên miệng, suýt. Suýt xong, Thời Cảnh cảnh giác nhìn xung quanh, sau đó bước vào phòng, đóng cửa phòng lại, cuối cùng vẻ mặt nghiêm trọng nhìn Tô Lăng, trầm giọng nói, Dũng giả, Thánh Đình đã bị ma vật xâm nhập, ta cần ngài giúp đỡ. Mở đầu rất quen thuộc. Nghe Thời Cảnh nói, trong nháy mắt, Tô Lăng trong lòng lập tức dâng lên một cảm giác quen thuộc. Tên này lại dám đạo văn của mình, thật không có đạo đức. Tuy nhiên, Tô Lăng cũng biết, đối phương đây là đang lợi dụng nguyên lý dưới đĩa đèn thì tối để mê hoặc hắn. Hơn nữa, bối cảnh thế giới kỳ huyễn này còn có Thánh Đình kỵ sĩ, giáo hoàng, thêm vào một yếu tố ma vật cũng hợp tình hợp lý. Lại thêm những ngày qua đối phương tận tâm đóng vai NPC ở thành Kempasi, phương thức này đúng là phương thức lừa gạt hắn hợp tình hợp lý nhất. Nếu không có năng lực bản thân toàn tri, người chơi cao thủ bình thường thật sự không nhất định chịu nổi sự lừa gạt này. Đương nhiên, Tô Lăng đã biết rõ chân tướng, cũng không vạch trần, mà là tiếp tục phối hợp với đối phương diễn xuất. Cái gì? Tô Lăng trên mặt đầu tiên là khẽ giật mình, chợt nghi hoặc nói, ma vật, Raymond đội trưởng, ma vật là gì? Ma vật là một loại sinh mệnh tà dị hình thành từ oán niệm, ác niệm, hung niệm và các loại tâm tình tiêu cực của nhân loại. Thời Cảnh vẻ mặt nặng nề, ra vẻ bịa đặt nói, những sinh mệnh tà dị này thích nhất là ô nhiễm thiện tâm lương thiện trong nhân loại, khiến cho nhân loại sa đọa. Tin tưởng Dũng giả ngài đi qua nhiều thành thị như vậy, cũng đã thấy quy tắc cấm kỵ bao phủ mỗi tòa thành phố. Quy tắc cấm kỵ của những thành phố kia, kỳ thật chính là để phòng ngừa ma vật. Thì ra là thế. Tô Lăng nghe được lý do này, vẻ mặt bừng tỉnh đại ngộ. Đồng thời, trong lòng hắn đều có chút nhịn không được muốn vỗ tay cho Thời Cảnh.
Tên này bịa chuyện lại còn kết hợp với thiết lập của thế giới này để bịa đặt, hơn nữa còn bịa đặt rất giống thật. Quy tắc cấm kỵ của những thành phố kia trong thế giới này, từ góc độ của người chơi mà nói, chỉ là thiết lập của thế giới trò chơi, nhưng bị tên thời cảnh này cầm đến sáng tạo lần thứ hai, bịa ra yếu tố ma vật này, quả thực không có chút cảm giác không hài hòa nào. Không thể không nói, người chơi cấp A đúng là có chút bản lĩnh. Raymond đội trưởng, ngài làm thế nào phát hiện ra ma vật? Ma vật có đặc thù gì? Tô Lăng sau khi bừng tỉnh đại ngộ, nhíu mày hỏi. Đây là biểu hiện hợp lý. Dù sao mánh khóe tuyên bố nhiệm vụ kỳ ngộ này hắn đã chơi rất nhiều lần, mình gặp phải chắc chắn sẽ căng thẳng hỏi thăm kỹ càng một chút để xác nhận thật giả. Nhưng kỳ thật, hắn chỉ muốn xem thời cảnh còn có thể bịa ra được điều gì. Mà thời cảnh dường như cũng đã sớm chuẩn bị sẵn, tiếp tục trầm giọng nói, ma vật không có hình thể, sau khi xâm nhập vào nhân loại cũng rất khó phân biệt, nhưng Thánh đình kỵ sĩ có 8 phẩm đức của kỵ sĩ: khiêm tốn, thành thật, thương hại, anh dũng, công chính, hy sinh, vinh dự, chính nghĩa. 8 phẩm đức này là phẩm đức mà mỗi Thánh đình kỵ sĩ đều có. Quy tắc cấm kỵ bao phủ những thành phố bên ngoài Thánh đình thành kia kỳ thật đều là do 8 phẩm đức này diễn hóa mà thành. Nếu Dũng giả ngài chú ý qua cấm kỵ của những thành phố kia, hẳn là cũng có thể phát giác được. Mà bây giờ trong Thánh đình thành lại có Thánh đình kỵ sĩ vi phạm những phẩm đức này, đồng thời còn không bị trừng phạt. Trên đường chúng ta đi đến, không biết Dũng giả ngài có chú ý không, trong số những Thánh đình kỵ sĩ gặp ven đường, thiếu công chính, giữa quân dự bị Thánh đình kỵ sĩ và Thánh đình kỵ sĩ xuất hiện giai cấp. Không có khiêm tốn, ban ngày Thánh đình kỵ sĩ leo canh giữ núi và Brun giao lưu quá mức thô tục. Cũng không có thương hại, Brun chỉ nhìn số lượng quả thánh vật, không quản lý người bảo hộ có đến hay không, tuyệt không lo lắng cho sự an nguy của những dũng giả khác. Những điều này đều là biểu hiện sa đọa bị ma vật xâm nhập. Nói một hơi những điều này xong, thời cảnh cũng không cho Tô Lăng thời gian suy nghĩ tiêu hóa, tiếp tục trầm giọng nói, quan trọng nhất là nơi này là dưới chân Thánh đình Sơn, Thánh đình thần điện ngay trên Thánh đình Sơn, sự sa đọa như vậy đều không gây được sự chú ý của Thánh đình thần điện phía trên, cho nên ta mới hoài nghi toàn bộ Thánh đình đều bị ma vật xâm nhập. Dũng giả, ta cần ngài giúp đỡ. Cuối cùng lại chuyển về việc cầu xin sự giúp đỡ, giọng điệu vội vàng. Nếu là người chơi bình thường, bị tin tức dày đặc như vậy ập đến, trong thời gian ngắn quả thực rất khó tiêu hóa hết. Nhưng những tin tức này lại kết hợp với đặc thù cấm kỵ của thành phố trước đó, khiến cho người ta suy nghĩ một chút, dường như thật sự là có chuyện như vậy. Cấm kỵ của những thành phố kia quả thực phù hợp với cái gọi là 8 phẩm đức của kỵ sĩ, cho dù là thành phố thành thật không thể nói dối mà Tô Lăng tiến vào ngay từ đầu, thành Onnas. Vẫn là thành phố khiêm tốn mà hắn đi đến lần thứ hai, thành Hamburg. Còn có từng tòa thành phố sau đó, nghiêm túc suy nghĩ lại, quả thực đều phù hợp với 8 phẩm đức của kỵ sĩ. Thời cảnh lại kết hợp thiết lập của thế giới để tiến hành sáng tạo lần thứ hai, khiến cho thiết lập yếu tố ma vật càng thêm chặt chẽ đầy đặn. Về phần biểu hiện sa đọa được nói đến sau đó, mặc dù có chút gượng ép, nhưng dưới sự chuẩn bị của đối phương trong việc đóng vai NPC và 2 lần lấp đầy thiết lập trước đó, cảm giác gượng ép kia cũng trở nên nhạt đi rất nhiều. Lại thêm đối phương vội vàng không cho người ta suy nghĩ tiêu hóa như vậy, cũng có thể che đậy tì vết này. Tô Lăng sau khi nghe xong, trong lòng không nhịn được phát ra tán thưởng. Tên thời cảnh này quả thực đã bịa ra được, lại có thể đem một lời nói dối bịa đặt đến mức tự mình lấp liếm. Nếu không phải gặp hắn, thời cảnh có lẽ thật sự có khả năng thu được đánh giá cấp S trong trận trò chơi này. Những ý nghĩ này nhanh chóng lướt qua trong lòng. Bề ngoài, Tô Lăng sau khi nghe thời cảnh nói xong, liên tục bừng tỉnh đại ngộ. Khi thời cảnh đóng vai Raymond Varro vội vàng cầu xin sự giúp đỡ, Tô Lăng nhíu mày dường như còn cảm thấy có một số chỗ kỳ quái, sau đó nhìn thời cảnh vội vàng, thế là không thể không gật đầu, đồng ý. Raymond đội trưởng, ta nên giúp ngài thế nào? Tô Lăng nhíu mày hỏi. Thời cảnh vẻ mặt nghiêm trọng trả lời, rất đơn giản, hai chúng ta cùng nhau lẻn vào Thánh đình Sơn, đi gặp giáo hoàng đại nhân, để giáo hoàng mở ra quy tắc cấm kỵ của Thánh đình thành, như vậy ma vật sẽ không chỗ che thân, triệt để bị tiêu diệt. Trong 7-8 ngày chuẩn bị ở thành Kempasi, gã đã moi ra rất nhiều thông tin sâu xa liên quan đến Thánh đình thành từ miệng các Thánh đình kỵ sĩ. Những thông tin sâu xa này đã bao gồm gần như tất cả mọi thứ của Thánh đình thành, bao gồm cả bố cục của Thánh đình thành và việc không có quy tắc cấm kỵ. Bởi vì mỗi Thánh đình kỵ sĩ đều đã huấn luyện ở Thánh đình thành, đồng thời trải qua lễ rửa tội thánh chỉ, thuộc tính trí lực đều tăng lên đến 2, trí nhớ đặc biệt tốt. Mà những thông tin sâu xa này lại là mượn thân phận đội trưởng Raymond Varro, sau đó phối hợp với kỹ xảo hỏi thăm chuyên nghiệp của đặc công trong hiện thực để dẫn dắt mà có được. Thời cảnh tin tưởng Tô Lăng trước mắt tuyệt đối không biết. Nắm trong tay thông tin mà đối phương không biết, gã tự nhiên muốn tận dụng triệt để. Mà quả nhiên, Tô Lăng trước mắt cũng không nghi ngờ. Chỉ thấy Tô Lăng nghe gã nói xong, lông mày không khỏi nhíu chặt hơn, hỏi, Raymond đội trưởng, chúng ta cứ như vậy lẻn vào, vạn nhất bị Thánh đình kỵ sĩ canh giữ núi phát hiện thì sao? Yên tâm, Thánh đình kỵ sĩ canh giữ núi không mạnh như ngài nghĩ, chỉ cần đi theo ta, sẽ không bị phát hiện. Thời cảnh đã sớm có câu trả lời. Thuộc tính cơ thể của Thánh đình kỵ sĩ tam giai cũng chỉ khoảng 8, hơn nữa còn là một trong số đó. Điều này gần như là phạm vi trình độ của người chơi cấp A. Gã chỉ cần sử dụng kỹ xảo ẩn nấp của đặc công, dựa vào thuộc tính cơ thể gần như tương đương, muốn che giấu qua những Thánh đình kỵ sĩ tam giai kia vẫn rất đơn giản.
Nơi khó khăn duy nhất chính là thánh đình kỵ sĩ tứ giai duy nhất trước thánh đình thần điện trên đỉnh núi. Đây cũng là nguyên nhân chủ yếu khiến gã lừa gạt Tô Lăng giúp đỡ. Gã dự định chuẩn bị dùng Tô Lăng để ngăn cản hoặc là kéo dài hành động của thánh đình kỵ sĩ tứ giai kia, để gã có thể vào thánh đình thần điện thăm dò hoặc là nhìn vị giáo hoàng thần bí kia một chút. Sau khi xem qua sách liên quan đến gần như tất cả các thành phố đã đi qua trên đường đi, Thời Cảnh cũng phát hiện ra sức mạnh thần bí của thế giới trò chơi này dường như đều đến từ giáo hoàng của thánh đình. Nếu nói ai có khả năng biết được bí mật của vĩ độ và tiến hóa sinh mệnh trong thế giới trò chơi này nhất, vậy tuyệt đối là giáo hoàng của thánh đình. Thời Cảnh mặc dù cũng không biết nên ra tay như thế nào, tìm kiếm bí mật của hai phương diện này, nhưng gã cũng chỉ có thể tận lực đi thăm dò, cho dù là dùng phương pháp ngốc nhất đi hỏi thăm giáo hoàng, cũng tốt hơn là không làm gì. Về phần có thể thành công hay không, cũng chỉ có thể giao cho ý trời. Như vậy sao? Tô Lăng nghe Thời Cảnh nói, tiếp tục cau mày suy tư, không lập tức trả lời chắc chắn. Thời Cảnh thấy vậy, cảm thấy đối phương hẳn là đang lấy góc độ của người chơi để cân nhắc lợi hại, thế là mở miệng lần nữa nói, Dũng giả yên tâm, việc liên quan đến ma vật xâm nhập, liên quan trọng đại, nếu chuyện này thành công, ngài chính là anh hùng của thánh đình, đạt được khen thưởng gấp 10 gấp trăm lần so với việc hộ tống thánh vật. Gã bắt đầu vẽ bánh nướng, mà Tô Lăng đợi chính là đối phương vẽ bánh nướng. Nếu không, với tư cách là một người chơi, không nhìn thấy một chút lợi ích nào, không thể nào đồng ý chuyện nguy hiểm như vậy. Hiện tại, sau khi vẽ bánh nướng xong, Tô Lăng nhíu mày suy tư, trên mặt rốt cục có chút buông lòng. Ma vật khiến người ta sa đọa, tiêu diệt ma vật, người người đều có trách nhiệm. Tô Lăng vẻ mặt trịnh trọng nói, về môn đội trưởng, chúng ta khi nào hành động? Hiện tại, đêm khuya, thánh đình thành hoàn toàn yên tĩnh. Trong màn đêm, hai bóng người mạnh mẽ lặng yên không một tiếng động di chuyển giữa các tòa nhà, mượn bóng tối của các tòa nhà, không ngừng tiến gần đến trung tâm Thánh Đình Sơn. Thánh Đình Sơn có rất nhiều con đường đá lên núi, nhưng mỗi con đường đều có thánh đình kỵ sĩ tam giai mặc một thân giáp bạc, phụ trách canh giữ núi trấn giữ. Mà ngoài việc có thánh đình kỵ sĩ tam giai trấn giữ các con đường đá lên núi, mỗi vị trí trọng yếu trên Thánh Đình Sơn cũng đều có người trấn giữ. Trong đó bao gồm có thánh kho, thánh chỉ, thánh lao, tế tự thần điện, thánh đình thần điện, vân vân. Thánh kho là nơi cất giữ các loại thánh vật, bao gồm cả quả thánh vật. Thánh chỉ là nơi hóa giải năng lượng của quả, cung cấp cho thánh đình kỵ sĩ thăng cấp. Thánh lao là nơi giam giữ thánh đình kỵ sĩ phạm phải tội ác. Tế tự thần điện là nơi giáo hoàng hàng năm tế tự thần linh. Thánh đình thần điện là nơi khởi nguyên của tất cả, nơi giáo hoàng giao tiếp với thần linh, ngoại trừ các đời giáo hoàng. Những người khác đều không được tự tiện đi vào, nếu không sẽ là trọng tội, sẽ bị nhốt vào thánh lao. Những nơi này đều có thánh đình kỵ sĩ tam giai trấn giữ. Nhưng lực lượng phòng ngự của những nơi này không chỉ có vậy. Bởi vì đều ở trên cùng một ngọn núi cao, một nơi có động tĩnh sẽ ảnh hưởng đến những nơi khác. Chỉ cần có một nơi phát hiện có người tự tiện xông vào, rất có thể sẽ dẫn đến lực lượng phòng ngự của những nơi khác tiến tới lại rước lấy lực lượng phòng ngự dưới núi, cuối cùng thậm chí là kinh động toàn bộ thánh đình kỵ sĩ của thánh đình thành. Cho nên, Thánh Đình Sơn không dễ xông vào như vậy. Tuy nhiên, tối nay lại có hai bóng người muốn thử thách một phen. Dũng giả, trở ngại duy nhất để chúng ta đi gặp giáo hoàng đại nhân chính là thánh đình kỵ sĩ tứ giai Roger Samuel. Đại nhân bảo vệ giáo hoàng đại nhân, lát nữa sau khi chúng ta lên đến phía trên, sẽ làm theo kế hoạch mà ta đã nói, để ta tạm thời ngăn chặn Roger Samuel. Đại nhân, sau đó ngài tiến vào thánh đình thần điện gặp mặt giáo hoàng đại nhân, nói cho giáo hoàng biết chuyện ma vật xâm nhập, thỉnh cầu mở ra quy tắc cấm kỵ của thánh đình thành. Hai bóng người mượn bóng tối của kiến trúc che lấp, đi đến một vách núi đá dốc đứng không có đường, một bóng người mở miệng nói. Hai người này không ai khác, chính là Tô Lăng và Thời Cảnh. Bởi vì trong cuốn sách Thánh đình kỵ sĩ ký lục, ghi chép chi tiết về việc thánh đình có một thánh đình kỵ sĩ tứ giai chưa từng có Roger Samuel tồn tại, đồng thời giới thiệu chi tiết về việc tố chất cơ thể của nó gấp khoảng 16 lần người bình thường, chuyên môn phụ trách bảo vệ giáo hoàng đại nhân. Cho nên, Thời Cảnh không giấu giếm chuyện này, ngược lại chủ động nói ra chuyện này, cũng định ra một kế hoạch hy sinh bản thân để Tô Lăng đi gặp giáo hoàng. Đương nhiên, Thời Cảnh không vĩ đại như vậy. Gã chỉ là ngoài miệng nói như vậy mà thôi. Đợi đến khi thật sự lên Thánh Đình Sơn, gặp được thánh đình kỵ sĩ tứ giai tên Roger Samuel kia, chính là lúc gã lộ ra nanh vuốt sắc bén. Mà Tô Lăng sau khi nghe kế hoạch của Thời Cảnh, tự nhiên cũng rõ ràng Thời Cảnh đến lúc đó sẽ lộ ra bộ mặt thật, cho hắn biết xã hội hiểm ác. Nhưng hắn sao lại không phải là đang đợi cơ hội tương tự chứ? Chỉ thấy hắn vẻ mặt trịnh trọng gật đầu, trả lời, rõ ràng. Sau đó, hai người liền trước tiên bò lên vách núi dốc đứng, tránh thánh đình kỵ sĩ trấn giữ miệng đường núi. Thuộc tính cơ thể của hai người đều có thể so sánh, thậm chí mạnh hơn thánh đình kỵ sĩ tam giai bình thường, bò núi mà thôi cũng rất dễ dàng. Sau khi leo từ vách núi lên đường núi, Thời Cảnh lợi dụng kỹ xảo ẩn nấp của đặc công, chuyên đi những nơi có bóng tối trên núi, đi về phía thánh đình thần điện trên đỉnh núi. Bởi vì đặc điểm lực lượng phòng ngự một nơi có động sẽ ảnh hưởng đến nhiều nơi của Thánh Đình Sơn. Ngoài việc bố trí thánh đình kỵ sĩ trấn giữ ở miệng đường núi và từng vị trí trọng yếu, trên đường núi không thiết lập đội tuần tra. Thế là, Tô Lăng và Thời Cảnh trên đường đi có thể nói là không có gì nguy hiểm. Nơi đó chính là Thánh Đình Thần Điện. Theo việc dần dần đi vào đỉnh núi, dưới bóng đêm,
Hình dáng cung điện to lớn của Thánh đình Thần Điện dần dần xuất hiện trong tầm mắt của hai người. Thời Cảnh sau khi nhìn thấy hình dáng của Thánh đình Thần Điện, liền giả bộ ra vẻ quen thuộc, nói. Nhưng Tô Lăng lại biết, cái gọi là quen thuộc này, bất quá là Thời Cảnh moi ra từ miệng các thánh đình kỵ sĩ ở thành Kempasi mà thôi. Lúc này, còn cách đỉnh núi một đoạn, hình dáng của Thánh đình Thần Điện cũng còn cách bọn họ rất xa. Vị trí lý tưởng để Tô Lăng tiến hành đâm sau lưng cũng còn kém một chút. Nhưng vào lúc này, đột nhiên, ký chủ bị Roger Samuel phát hiện tung tích bằng thính lực, hắn chú ý đến ký chủ, hai bên có liên quan, thông tin cuộc đời của Roger Samuel tự động sao chép, đã cập nhật xong. Roger Samuel, nam, da trắng, 89 tuổi, người Thánh đình thành, nghề nghiệp Thánh đình kỵ sĩ tứ giai. Hai tin nhắn văn bản đột nhiên hiện lên trong đầu Tô Lăng. Là phản hồi của bản thân Toàn Chi. Tô Lăng đầu tiên là khẽ giật mình, chợt kinh hãi. Vị Thánh đình kỵ sĩ tứ giai kia lại có thể phát giác được sự tồn tại của họ từ xa như vậy. Biến cố bất ngờ xảy ra, khiến ý niệm trong lòng Tô Lăng rối loạn.